Lan. Lệnh Lam, bọn chúng đã xông vào rồi. Chúng ta mau trốn đi. Ta là công chúa Đại Lương, quốc gia lâm nguy, sao ta có thể trốn chạy? Dưới gầm giường có mật đạo. Chàng hãy mang hổ phù đi cầu viện binh. Vậy còn nàng? Ta sẽ ở lại chặn hậu cho chàng. Nếu nàng muốn chết thì đừng kéo theo ta. Biểu ca, hổ phù. Tốt quá rồi. Cầm hổ phù này đi đầu hàng. Đại tề ắt sẽ đãi ngộ chúng ta hậu hĩnh hơn. Các ngươi muốn đầu hàng nước tề sao? Công chúa, bọn chúng đã giết tới nơi rồi. Không đầu hàng, ta và biểu ca còn đường sống nào nữa sao? Vẫn là y nghĩ cho ta. Nàng đã sớm liên lạc với người của Đại Tề. Ngươi và nước Tề đã cấu kết với nhau. Phương Khiếu, ngươi thân là phù mã của Đại Lương, được vạn dân phụng thờ, sao có thể thông đồng với giặc phản quốc? Đủ rồi. Là do nàng ép ta làm phù mã, khiến ta và người thương yêu không thể ở bên nhau. Giờ đây Đại Lương đã mất, nàng cũng chẳng còn là công chúa nữa. Dựa vào đâu mà kéo ta cùng đi chịu chết? Biểu ca, nói nhiều với nàng ta làm gì? Giết nàng ta rồi chúng ta đi thôi. Lệnh Lam, tất cả chuyện hôm nay đều tại nàng quá ngu ngốc. Nếu không phải nàng nghe lời ta nhốt Hoắc tướng quân lại, thì Đại Tề đã chẳng thể nhanh chóng phá tan hoàn thành như vậy. Phương Khiếu, không ngờ ta đường là công chúa một nước, chẳng chết dưới lưỡi đao kẻ địch, lại bị người đầu gối tay ấp hại chết. Phụ hoàng, mẫu hậu, xin thứ cho hài nhi bất hiếu, đã rước sói vào nhà, làm tiêu vong Giang Sơn nhà họ Tiêu. Hoắc tướng quân, công chúa, người không sao chứ? Hoắc tướng quân, trước đây ta đã nghe lời gièm pha, khiến ngươi bị tước binh quyền, giam cầm tại phủ. Nay ngươi vì sao còn mạo hiểm đến cứu ta? Công chúa chỉ là bị kẻ tiểu nhân mê hoặc, chứ không phải lỗi của công chúa. Thần xin đưa người rời đi ngay. Ta đã không còn là công chúa nữa rồi. Một kẻ sắp chết chỉ làm tướng quân thêm gánh nặng. Tướng quân đừng bận tâm đến ta, hãy tự mình giết Đường Máu mà thoát thân đi. Công chúa đối với thần mãi mãi là công chúa. Đường Hoàng Tuyền vốn gian nan, thần nguyện cùng công chúa đồng đi. Đời này ta đã dốc hết tâm can vì Phương Khiếu, ngờ đâu hắn lại thông địch phản quốc, hại chết ta. Còn Hoắc tướng quân mà ta từng nghi kỵ lại cam lòng hy sinh tính mạng cùng ta quy tiên, thật có lỗi. Nếu có kiếp sau Hoàng Nhi, phụ hoàng, mẫu hậu, con gái của ta đã đến tuổi chọn phò mã rồi, sao còn giật mình kinh hãi thế? Phò mã? Ta đã trọng sinh về, đúng ngày tuyển phò mã sao? Hoàng Nhi, trong số các sĩ tử khoa cử này, con chọn ai làm phò mã?
Người đó sẽ phò tá con lên ngôi hoàng đế, nắm giữ toàn bộ đại lương. Phương Khiếu, tên thư sinh này xuất thân có phần thấp kém, chỉ cần Lam Nhi thích là được. Kiếp trước, tâm trí ta chỉ hướng về hắn, không chỉ giúp hắn từ một cử nhân nghèo khó trở thành phò mã, mà còn ban cho hắn quyền lực tối cao. Thế mà hắn lại giết ta, cầm hổ phù dân nước cầu dinh. Kiếp này, ta tuyệt không lặp lại sai lầm xưa. Nếu Hoàng Nhi để ý đến Phương Khiếu, vậy thì mau ban chiếu chỉ hôn sự đi. Phụ hoàng, Nhi thần không chọn Phương Khiếu. Nhi thần chọn Hoắc tướng quân. Lam Nhi, chẳng phải con vẫn thương mến Phương Khiếu sao? Sao lại chọn một gã võ phu, mẫu hậu, phò mã liên quan đến giang sơn xã tắc của triều đình ta? Hoắc tướng quân là anh tài trẻ tuổi, chẳng còn ai xứng đáng hơn. Hoắc Minh Nhật vừa thắng trận trở về kinh, hy vọng dân gian rất cao. Nếu lại kết thông gia với hoàng gia, sợ rằng công cao lấn chủ. Dùng người thì không nghi ngờ, nghi ngờ thì không dùng. Thiên hạ này nhờ Hoắc tướng quân bình định, chẳng những không ban thưởng, ngược lại còn kiêng dè, nghi ngờ y. Như vậy chẳng phải đang làm nguội lòng trung thành của bậc trung thần lương tướng sao? Tốt, con có được chính kiến riêng của mình, phụ hoàng rất lấy làm mừng. Chỉ là thân phận Hoắc tướng quân rốt cuộc có chút đặc biệt, chuyện này không tiện tuyên dương rộng rãi. Đợi 7 ngày sau, vào ngày thành hôn sẽ ban chiếu chỉ. Phúc An công chúa đã chọn ra người làm phò mã trong số các vị. 7 ngày sau, ngày lành tháng tốt, sẽ cử hành hôn lễ tại công chúa phủ. Chúc mừng công chúa. Ngô hoàng vạn tuế, vạn vạn tuế. Phương Khiếu, kiếp trước ngươi chẳng có gì cả, ngươi duy nhất nương tựa chẳng qua là thân phận phò mã. Kiếp này ta không cần ngươi nữa. Ta muốn xem thử ngươi sẽ phải chịu kết cục thế nào đây. Hoàng thượng chỉ nói công chúa đã chọn phò mã trong số chúng ta, nhưng chúng ta có nhiều người như vậy cơ mà. Rốt cuộc là chọn ai vậy? Còn phải hỏi sao? Phúc An công chúa ngày đêm mong mỏi được ở bên cạnh Phương huynh. Chứ mình ấy từ một tu sinh sang cơ lỡ giận, trở thành môn sinh của thiên tử. Phò mã này chắc chắn là Phương huynh rồi. Đúng vậy, có lý chứ còn gì. Kìa, công chúa vẫn đang đợi Phương huynh ngoài điện đó. Công chúa đối với Phương huynh thật là dùng tình thâm sâu sắc. Phải đó. Tiêu Lệnh Lam, ngươi tự ý quyết định để hoàng thượng định đoạt hôn sự của chúng ta. Ngươi có từng nghĩ đến việc y y sẽ đau lòng không? Ngươi lập tức chuẩn bị lễ vật hậu hĩnh đến xin lỗi nàng ấy. Bổn cung đường đường là công chúa, lại phải đi xin lỗi một nha đầu nhà quê từ thôn quê ra sao? Y y là biểu muội của ta, ngươi tha thiết muốn gả cho ta, xin lỗi nàng ấy thì có làm sao? Quá đáng lắm. Sao lại thế này? Đúng vậy, ngươi đợi ta ở cổng cung, khiến đồng liêu bàn tán xì xào, người mà bổn cung chờ đợi, chứ không phải ngươi. Hoắc tướng quân, Phúc An công chúa, kiếp trước chàng đã không quản hiểm nguy, tiêu diệt loạn quân, cùng ta tán thân trong biển lửa. Hoắc tướng quân, trọng sinh một đời, có thể gặp lại chàng, thật tốt. Không phải người ta nói nơi nào có Phương huynh, trong mắt công chúa không có bóng dáng ai khác sao? Sao lại thế này? Làm Phương huynh mất mặt rồi. Tiêu Lệnh Lam, nàng đã muốn gả vào nhà Phương gia, thì từ nay về sau phải giữ tròn lễ giáo. Sao có thể vì giận dỗi ta mà qua lại với người ngoài? Phương Khiếu, ngươi dựa vào đâu mà chắc chắn ta sẽ gả cho ngươi? Ta nói chuyện với nàng có nghe thấy không? Một thư sinh bé mọn, dám cả gan trong cung điện mà vô lễ với công chúa. Ngươi muốn chết sao? Cút. Ngươi. Tiêu Lệnh Lam, ta khuyên ngươi mau mau chuẩn bị lễ vật tạ tội với y y, nếu không dỗ dành y y nguôi giận, đừng hòng cưới được ta. Các ngươi còn không mau cút đi. Đi mau, đi mau. Công chúa sao lại chọn một kẻ như Phương Khiếu làm phò mã? Biết làm sao được, ai bảo công chúa lại thương hắn. Đi thôi. Điện hạ, xin thần mạo muội nói thẳng, Phương Khiếu kia tuyệt không phải là người xứng đôi với người. Người ta đồn Hoắc tướng quân dung mạo xấu xí vô cùng, nên mới phải dùng mặt nạ che đậy. Nào ngờ lại tuấn tú đến thế này. Công chúa, Hoắc tướng quân, người tài thính mắt tinh, lời đối thoại giữa ta và phụ hoàng trong đại điện, ngươi hẳn là đã nghe thấy cả rồi chứ. Chuyện này
Thần chỉ cho rằng công chúa chỉ nói đùa thôi. Quân vô hí ngôn lời vua nói không phải trò đùa. Hay là Hoắc tướng quân không muốn cưới ta? Thần tuyệt không có ý đó. Vậy 7 ngày sau ta sẽ mặc hỷ phục chờ Hoắc tướng quân. Ta còn phải đến Lăng Lung Các lấy đồ. Sinh ra tuấn tú như vậy, lại cứ ngày ngày dùng mặt nạ che đậy. Thật là đáng tiếc thay. Biểu muội yên tâm. Dù Tiêu Lệnh Lam có được thân xác của ta, thì tâm của ta vẫn chỉ thuộc về muội mà thôi. Chiếc đai lưng bằng gấm lụa này khảm 72 viên bảo thạch quý hiếm, chắc hẳn phải đáng giá ngàn vàng. Vừa hay, đây là lễ vật cho ngày đại hôn. Nương tử và Phương công tử mỗi người một chiếc. Ta muốn tặng cho phù mã là thật, nhưng không phải cho Phương công tử. Phương công tử, đai ngọc này thật đẹp làm sao? Biểu ca, đây là thứ tỷ tỷ chuẩn bị để tạ lỗi với thiếp sao? Coi như ngươi biết điều, đai ngọc này quả không tồi. Vừa hay ta và Y Y mỗi người một chiếc. Ai nói đây là cho các ngươi? Ngươi có ý gì? Tiêu Lệnh Lam, ta không phải đã dặn ngươi chuẩn bị lễ tạ lỗi cho Y Y rồi sao? Một cô gái nhà quê từ đâu chui ra mà cũng dám nhận lễ tạ lỗi của ta sao? Nàng Tiêu Lệnh Lam ngày thường ái thê như mẫu, đối với Y rất tôn trọng. Sao hôm nay lại? Thôi đi. Biểu ca, tỷ tỷ là công chúa, sao lại phải xin lỗi một cô gái nhà quê như thiếp chứ? Hai người các ngươi hãy hòa thuận, thiếp chịu chút ấm ức cũng chẳng sao. Không được, chuyện hôn sự đã khiến ngươi chịu thiệt thòi, sao có thể để ngươi chịu thêm ấm ức nữa? Tiêu Lệnh Lam, dù nàng là công chúa, kết hôn rồi cũng là phụ nữ của Phương gia, chẳng lẽ không thể rộng lượng hơn chút sao? Đai ngọc này Y Y thích, mau đưa cho Y Y. Ngươi nên suy nghĩ cho kỹ. Đai ngọc này là vật dụng của hoàng gia, có theo phù hiệu hoàng gia. Người ngoài sử dụng là hành vi vượt quyền, sẽ phải chết đó. Công chúa, nàng sắp gả sang đó. Phương gia này cũng là hoàng thân quốc thích. Đúng vậy, đợi nàng gả vào Phương gia chúng ta chính là hoàng thân quốc thích. Dùng vật dụng của hoàng gia thì sao chứ? Tốt lắm. Vậy ngươi cứ thử xem. Ngày thường ta muốn vật gì, nàng ta chẳng thèm chớp mắt đã đưa tới. Sao hôm nay lại thế? Thôi bỏ đi. Dù sao cũng chẳng phải thứ tốt đẹp gì, chúng ta cũng chẳng thèm để tâm. Y Y, Linh Lung Các này trân bảo nhiều vô số kể, nàng thích món nào cứ tùy ý chọn. Nàng ta trả tiền, cứ để tỷ tỷ ra tay chi trả. Chuyện này tỷ tỷ có ý kiến gì không nhỉ? Nàng ta có thể có ý kiến gì chứ? Nàng ta chỉ mong ta tiêu xài thêm chút bạc mà thôi. Đi thôi. Biểu muội, chiếc vòng này rất hợp với làn da của muội. Muốn dùng tiền của ta để mua lễ vật cho tình nhân sao? Phương Khiếu, ngươi thật sự coi ta là kẻ ngốc để lợi dụng sao? Đai ngọc quý giá đến nhường này, may mà không bị vỡ nát. Bẩn rồi thì mang đi hủy đi. Công chúa, nó đâu có hỏng đâu ạ. Sao lại phải hủy đi chứ? Lưu nãi nãi, người đã chăm sóc ta bao năm nay, giờ ngay cả lời ta nói người cũng không nghe nữa sao? Lão thân xin đi làm ngay đây. Chi tiêu của Phương Khiếu không liên quan gì đến cô. Dân. Cái này cũng cần. Cái này gói hết lại cho ta. Phương Khiếu, trước đây ta nể tình ngươi xuất thân hàng môn nên mới chịu chi bạc cho ngươi. Nào ngờ ngươi vừa hưởng thụ những lợi ích này, lại vừa giả vờ thanh cao để đè nén ta. Đã như vậy thì bạc cứ để ngươi tự chi trả đi. Đa tạ biểu ca. Biểu ca là tốt nhất. Chỉ cần biểu muội vui vẻ, mọi chuyện đều ổn thỏa. Tiêu Lệnh Lam, hôm nay ta khó khăn lắm mới dỗ được Y vui vẻ. Trước ngày đại hôn, nàng đừng gây thêm rắc rối gì nữa. Trêu chọc Y sao? Công tử Phương gia, xin dừng bước. Tổng cộng lần này công tử tiêu xài hết 3.500 lượng bạc. Xin mời ngài đi thanh toán. Thanh toán cái gì? Ta mua đồ vật, vẫn luôn là nàng ta trả tiền. Công chúa vừa mới dặn dò, mọi chi tiêu của Phương công tử đều do tự ngài giải quyết. Cái gì? Tiêu Lệnh Lam, nàng đang giở trò gì vậy? 3.000 lượng bạc, mau trả đi. Số bạc này đâu phải bổn công chúa đã tiêu xài, cớ sao lại bắt bổn công chúa trả? Chính miệng nàng đã nói thông cảm cho việc ta học hành vất vả, sẽ gánh vác mọi chi phí của ta tại kinh thành. Sao thế? Một đường công chúa lại thất hứa sao? Chuyện ngày xưa khác chuyện hôm nay.
Dù bổn dương có nuôi một con chó, nó còn biết dãy đuôi mừng bổn dương, còn kẻ dám lớn tiếng quát mắng bổn dương. Bổn dương có sao phải gánh tiền bạc cho nàng. Nàng, sao ngươi lại keo kiệt thế? Tiêu Lệnh Lam, ta cảnh cáo nàng, mau mau trả tiền đi. Nếu không, hôn ước này ta không thành nữa. Ta xem nàng làm sao mà kết thúc chuyện này. Bổn dương ra sao? Không cần ngươi phải lo lắng. Ngược lại là ngươi, 3.000 lượng bạc này ta không trả. Phương công tử tự mình cân nhắc đi. Công chúa, người đâu thiếu bạc đâu chứ. Cho Phương công tử tiêu xài chút ít thì có sao đâu. Hơn nữa, Phương công tử cũng đã tặng người lễ vật mà. Sao người lại keo kiệt như vậy? Cẩn thận hắn đòi lại những món quà đã tặng người đó. Đúng vậy, chính xác. Chiếc trâm gỗ trên đầu nàng cũng là ta tặng đó. Nếu nàng cứ cố chấp giận dỗi ta thì hãy trả lại nó cho ta. Tiêu Lệnh Lam đối với chiếc trâm ta tặng yêu thích đến mức không nỡ rời tay, đi đâu cũng mang theo. Nàng ấy chắc chắn không nỡ trả lại đâu. Cái này là do Phương công tử đích thân làm đấy. Tình nghĩa này vô giá mà. Nói gì mà tình nghĩa vô giá. Chỉ là cây trâm gỗ mua ngoài phố giá 2 đồng tiền thôi. Chỉ có ta ngốc nghếch ngày xưa mới coi nó là báu vật. Không muốn trả lại à? Vậy thì hãy thanh toán sổ sách đi. Cây trâm gỗ chẳng đáng giá là bao, mà cũng có mặt mũi đem tặng cho công chúa sao? Ngươi cứ giữ lấy. Tự mình dùng đi. Tiêu Lệnh Lam, nàng xem nàng ta kìa. Đừng vội, đừng vội. Nàng ấy chỉ là tính khí công chúa thôi. Có mẫu thân ở đây sẽ khuyên nhủ nàng ấy cho. Với bài ta không xứng, mà lại còn nhung nhớ của hồi môn của ta, Phương Khiếu. Ta rất mong chờ đến ngày đại hôn. Khi ngươi phát hiện ra người ta gả đi là một người khác, sẽ có vẻ mặt thế nào đây? Công tử, ngân lượng xin ngài cứ thanh toán trước đi. Tiêu Lệnh Lam đã đi rồi, ta làm gì có ngân lượng. Biểu muội, những thứ này chúng ta tạm thời đừng lấy nữa. Nhưng mà những thứ này đều là đồ lỗi, không xứng với muội. Đợi Tiêu Lệnh Lam gả đến, của hồi môn của nàng ấy toàn là bảo vật, cứ tùy ý muội chọn từ đó, được không? Những thứ này chúng ta không cần nữa. Cẩn thận chút, cẩn thận chút. Mau đặt hai bên này. Lại đây, đặt ở đây. Đây là đèn lồng mà công chúa yêu thích nhất đấy. Công chúa, hôm nay người thật là xinh đẹp. Công chúa, cây trâm vàng này của người. Phò mã tặng sao? Phương công tử tặng người từ lúc nào vậy? Hôm đó người làm gãy cây trâm gỗ, chàng ấy còn tha thiết mang trâm vàng đến tặng người. Có thể thấy Phương công tử quả là hết lòng vì công chúa nhỉ? Phương công tử, phải, công chúa, cuối cùng cũng toại nguyện thành thân cùng Phương công tử rồi. Sau này người phải tuân theo tam tòng tứ đức, phụng dưỡng Phương công tử chu đáo. Như vậy phu thê mới hòa thuận được. Kiếp trước ta chọn Phương Khiếu, cũng không thể thiếu nhũ mẫu lưu kia xúi giục. Rốt cuộc bà ta và Phương Khiếu có quan hệ gì? Chẳng phải biểu muội ghét hoa sen sao? Mau mau thay đi. Các ngươi mau làm theo ý của phò mã đi. Nhanh lên. Khoan đã. Lệnh Lam, nàng trang điểm búi tóc thế này cũng thật xinh đẹp. Hôm nay ta thành thân, Phương công tử không phải đã nói không đến dự sao? Giờ đến đây có việc gì? Lệnh Lam, chúng ta sắp thành thân rồi, nàng đâu cần phải giả vờ nữa. Ta đến đón nàng theo lời ước hẹn. Trong lòng nàng hẳn là vui lắm phải không? Ai ước hẹn với ngươi? Nàng, xin chúc mừng, Phương công tử thật có phúc khí, khiến công chúa của chúng ta phải khuynh tâm. Sau này phải đổi cách xưng hô rồi, gọi là phò mã. Cưới công chúa không phải là ý nguyện của ta, là do nàng ta tự mình cầu xin mà có được. Người mà ta yêu thương trong lòng là một người khác. Biểu ca, hôm nay huynh và tỷ tỷ thành thân. Nói lời này e là không thỏa đáng. Có gì mà không thỏa đáng? Là nàng ta đơn phương muốn gả cho ta. Có những chuyện nên nói rõ ràng. Đúng là một đôi phu thê ân ái thâm tình. Vậy nếu đã như vậy, vì sao huynh không cưới nàng ta mà lại cưới ta? Tỷ tỷ nói đùa rồi. Hoàng thượng đã hạ thánh chỉ bắt hai người thành thân. Biểu ca nào dám không tuân theo? Ý của cô là bổn dương dùng quyền thế áp người, chia rẽ đôi ta. Đúng rồi,
Nàng đã làm Y Y sợ hãi rồi đó. Chuyện này rõ ràng là lỗi của nàng trước. Không bàn bạc với ta, lại để hoàng thượng ban thánh chỉ chia rẽ ta và Y Y. Phương công tử, hôm nay là ngày đại hôn, xin cẩn ngôn. Ta đâu có nói sai. Ngươi, Tiêu Lệnh Lam, ta cho nàng thêm một cơ hội để lập công chuộc tội. Thế nào? Cho ta cơ hội lập công chuộc tội. Nói nghe xem nào. Ngươi đi cầu xin hoàng thượng ban thêm một đạo thánh chỉ, cho phép Y Y gả cho ta làm bình thê, cùng ngươi chung một phu quân. Chủ tử, 128 sính lễ đã chuẩn bị xong xuôi, giờ có thể xuất phát. Đón tân nương tử về rồi. Tướng quân, tân nương tử rốt cuộc là ai vậy? Sắp đến giờ đón dâu rồi. Sao ngài còn chưa nói cho huynh đệ chúng tôi biết? Các ngươi đi rồi sẽ tự biết thôi. Sinh ra dung mạo tuấn tú dường ấy, thế mà ngày ngày lại dùng mặt nạ che giấu. Thật đáng tiếc. Xuất phát. Ngươi muốn bổn công chúa cùng một hôn cô chung phu quân. Đúng vậy. Y Y hôm nay cũng đã mặc giá y rồi, chờ nàng cầu được thánh chỉ từ hoàng thượng. Vừa hay ba chúng ta có thể đại hôn cùng lúc. Không được. Hai người các ngươi sống tốt với nhau, còn hơn bất cứ điều gì. Ta sẽ không tham gia. Nàng có ý gì, biểu ca? Sao huynh lại có thể đưa ra yêu cầu khiến tỷ tỷ khó xử như vậy? Ta làm thiếp là được rồi. Ta chịu chút ấm ức cũng chẳng sao. Chỉ mong muội đừng tranh chấp với tỷ tỷ. Y Y à, muội không cần phải tự làm mình tủi thân như vậy. Ta và muội thanh mai trúc mã lớn lên cùng nhau. Ta nhất định sẽ chịu trách nhiệm với muội, tuyệt đối không làm kẻ phù bạc như Trần Thế Mỹ đó. Lệnh Lam, vốn dĩ là do muội xen vào giữa ta và Y Y trước, theo phép tắc trước sau. Đáng lẽ nàng phải làm thiếp cho Y Y, giờ đây có thể làm bình thê, coi như là phúc phận của muội rồi. Quả là một kẻ vong ân bội nghĩa, nhận bạc của ta, ở biệt viện của ta, mượn thế lực của ta để kết giao bằng hữu. Sao lúc đó lại không nói ta xen vào, đã chiếm hết lợi lộc, lại còn dám quay lại chỉ trích ta sao? Công chúa, chẳng phải ngươi yêu Phương công tử lắm sao? Sao lại nói chàng ấy như vậy? Mau mau xin lỗi Phương công tử đi, hạ mình một chút. Lời của bổn cô nói, chưa đến được ngươi xen vào. Tiêu Lệnh Lam, Lưu nãi nãi đã chăm sóc nàng hơn 10 năm, sao nàng lại vô lễ với bà ấy như vậy? Dù sao thì bà ấy cũng chỉ là hạ nhân, bổn dương dạy dỗ hạ nhân thì liên quan gì đến ngươi? Tỷ tỷ, chẳng phải tỷ sắp gả cho biểu ca sao? Sao lại không liên quan đến biểu ca chứ? Tiêu Lệnh Lam, điều ta ghét nhất ở nàng chính là việc nàng ỷ vào thân phận của mình mà tùy ý chèn ép kẻ yếu thế. Đợi nàng gả đến, ta nhất định sẽ dạy dỗ cho công chúa nàng một bài học. Ai nói với ngươi rằng bổn dương nhất định sẽ gả cho ngươi? Cái gì? Công chúa, dù là đang giận dỗi, cũng không thể nói ra những lời như vậy chứ. Nàng theo đuổi Phương công tử lâu như vậy, ngày ngày quan tâm săn sóc, chẳng phải là vì ngày hôm nay sao? Kinh thành này có vô số anh tài trẻ tuổi, lấy cớ gì mà phải chọn một người không có thế gia, năng lực tầm thường làm phò mã? Phò mã quả nhiên không phải Phương công tử sao? Nhìn thái độ của công chúa, chẳng lẽ nàng thật sự thay lòng đổi dạ rồi sao? Tiêu Lệnh Lam, nàng tự lừa mình là đủ rồi, còn muốn lừa ta sao? Khắp kinh thành ai mà chẳng hay. Đừng là công chúa, chẳng màng danh tiết, theo sau ta, chỉ mong được làm một con cẩu, giờ lại nói không thích ta. Ai mà tin được? Công chúa nhà chúng ta đối với Vương công tử quả thực là dùng tình thâm sâu. Công chúa nhà ta vì việc học hành của Vương công tử đã bước 9.999 bậc thềm đá, cầu xin đại nho phá lệ truyền thụ cho Phương công tử. Nửa tháng trước, Phương công tử chẳng may nhiễm phong hàn, công chúa nhà ta không hề rời giường, ngày đêm chăm sóc. Sự chăm sóc ngày đêm này chính là việc mà người vợ nên làm. Xem ra công chúa đối với Phương công tử thật sự rất tâm tư nha. Thôi được rồi, những gì nàng nói chẳng qua là muốn giả vờ buông để bắt mà thôi, chỉ muốn khiến ta chú ý mà thôi. Nàng à, ta đã sớm nhìn thấu rồi. Trước đây sao ta lại đuôi mù lại chọn hắn chứ? Ngày đại hỷ của tỷ tỷ, tỷ đừng giận dỗi với biểu ca nữa. Nếu nàng không muốn nhìn thấy ta đi là được. Y Y, sao muội lại phải nhường nhịn nàng ta? Nếu muốn gả vào Phương gia, mọi chuyện đều phải tuân theo quy tắc của Phương gia. Công chúa, điều kiện của Phương công tử cũng không quá đáng. Công chúa à, chỉ bằng mau chóng đồng ý gả cho chàng ấy đi. Ngươi là người của ta, sao lại nhất mực bênh vực hắn ta? Công chúa, bổn cung cũng là vì tốt cho người. Người yêu mến Phương công tử đến thế, nếu vì một phút bốc đồng mà quấy nhiễu lễ thành thân này, thì người hối hận sau cùng chẳng phải chính là công chúa sao? Đã đến lúc đại hôn, công chúa lại làm loạn đến mức này, thật quá đổi tùy hứng. Ta đã nói rồi, người ta gả không phải là hắn. Tiêu Lệnh Lam,
Ta đã cho nàng thể diện lắm rồi, sao nàng còn cố chấp không chịu nhận, không gả cho ta? Vậy Tân Lang Quan của ngươi đâu? Người đâu? Ở nơi nào? Sao ta chẳng thấy bóng dáng? Định diễn tướng quân Hoắc Minh Giật mang theo 10 dặm hồng trang đến rước dâu. Định diễn tướng quân Hoắc Minh Giật mang theo 10 dặm hồng trang đến rước dâu. Cái này thật sự có Tân Lang Quan khác sao? Sao lại là công chúa? Mã quản gia, chúng ta có phải đón nhầm người rồi không? Đây là đại hôn của công chúa và phò mã. Chủ tử đã đến miếu đường hành lễ, chỉ điểm phương hướng rồi bảo chúng ta đi trước. Nào ngờ chúng ta lại vào nhầm phủ công chúa mới mở. Chủ tử không phải là người sơ suất. Trước khi ngài ấy đến, hãy tĩnh lặng quan sát biến chuyển. Vâng. Kim Nguyên Bảo, châu báu cùng đồ trang sức lưu ly từ Tây Dực, dù là bệ hạ ban thưởng Hy Lập hậu cũng chưa chắc đã nhiều đến thế. Cái này đáng giá vạn vạn kim bạc. Thật sự có người đến cưới nàng ta? Không thể nào. Ngày hoàng thượng ban hôn, trong đại điện chỉ có mấy vị cử tử chúng ta, ai có thể chuẩn bị sính lễ quý giá đến vậy? Ta hiểu rồi, chắc là nàng ta muốn giữ thể diện nên đã dùng danh nghĩa của ta để chuẩn bị. Những lễ vật này chính là do ta chuẩn bị. Lễ vật trọng hậu đến thế, Phương huynh quả là có tâm. Chẳng trách có thể chiếm được tâm ý của công chúa điện hạ. Coi như Tiêu Lệnh Lam biết điều, biết chuẩn bị những thứ này để giúp ta giữ thể diện. Tiêu Lệnh Lam, ta cũng không phải là kẻ tuyệt tình. Dù nàng vẫn luôn vô lý gây sự, nhưng chỉ cần nàng chịu mềm mỏng một chút, ta vẫn sẽ cưới nàng. Nàng muốn bổn cô phải mềm mỏng sao? Công chúa, phò mã đã chuẩn bị lễ vật hậu hĩnh đến vậy rồi, dù có chịu mềm mỏng một chút thì có sao đâu. Ai nói những lễ vật này là chuẩn bị cho nàng ta? Tiêu Lệnh Lam, những lễ vật này vốn chỉ đúng là chuẩn bị cho nàng. Nhưng mà thái độ của nàng hôm nay khiến ta rất không vui. Vì thế ta muốn đem toàn bộ lễ vật này tặng hết cho Y. Biểu ca, vì bảo vật quý giá như vậy, người thực sự đều tặng cho muội sao? Không sai. Y, nàng cũng là thê tử của ta, nhưng bảo vật quý giá nên xứng với công chúa. Muội chỉ là một thôn cô, đừng tự ti nhi. Chúng ta tuy thanh bần nhưng có phong cốt, hơn hẳn những kẻ rỗng tuếch kia gấp vạn lần. Y, bây giờ ta sẽ đem những lễ vật này giao cho nàng. Ngươi đang làm gì? Ngươi chắc chắn những thứ này là do ngươi chuẩn bị sao? Ngươi chắc chắn những thứ này là do ngươi chuẩn bị sao? Biểu ca, ý của nàng là gì? Lễ vật là phu quân của ta, chuẩn bị cho ta. Ngươi nhận lấy một cách đường hoàng như vậy, chẳng thấy áy náy sao? Lễ vật là nàng ta chuẩn bị để giữ thể diện. Một khi bị vạch trần, chỉ có nàng ta là kẻ phải xấu hổ mà thôi. Những sính lễ này chính là do bổn phù mã này chuẩn bị. Tiêu Lệnh Lam, nàng không thể vì ta không trao chúng cho nàng mà sinh lòng tức giận, phải không? Bổn cô chưa từng thấy kẻ nào mặc giày vô sĩ như ngươi. Được, nếu ngươi đã nói là của ngươi, vậy xin hỏi số sính lễ này tổng cộng là bao nhiêu gánh, và cụ thể là những thứ gì nằm trong đó? Đây đều là do hạ nhân chuẩn bị. Sao ta biết được? Ngươi chỉ là một thư sinh nghèo hèn, lấy đâu ra hạ nhân? Nàng, ngươi nói xem, sính lễ này là do hắn ta mang đến sao? Không phải, sính lễ này không phải của vị công tử này. Đúng rồi. Tiêu Lệnh Lam, chẳng phải nàng chỉ muốn hắn ta nói ra rằng những sính lễ này là do chính nàng chuẩn bị sao? Sính lễ này lại là do công chúa tự mình chuẩn bị ư? Phương công tử vốn thanh bần, công chúa vì giữ thể diện nên mới tự mình chuẩn bị nhiều như vậy, phải không? Sao bọn họ lại vì sính lễ mà cãi giả ầm ĩ thế này? Mã quản gia, chuyện này phải làm sao đây? Chủ tử sao vẫn chưa tới vậy? Tướng quân, khắp kinh thành đều đồn rằng trước khi đón dâu, nếu nam nhân đến Phật đường dâng 3 nén hương thì phu thê sẽ keo sơn bền chặt cả đời. Tướng quân trước đây chẳng hề tin những chuyện này, ai ngờ lần này vì tân nương tử ngài lại thành tâm khấn nguyện đến vậy. Ngươi lắm lời quá rồi đấy. Đi đón dâu thôi. Tiêu Lệnh Lam, dù cho những sính lễ này là do nàng chuẩn bị, nay đã giao cho ta, ta có quyền định đoạt. Ta là phò mã, chủ nhân nam của công chúa phủ, còn không mau đem sính lễ này giao cho Y. Khoan đã. Công chúa, đại hôn, thuộc hạ vốn chẳng muốn gây chuyện, chỉ là không ai được phép động đến sính lễ của chủ nhân nhà ta. Chủ nhân ngươi
Chủ nhân ngươi chẳng phải là nàng sao? Vị công tử này, ngài hiểu lầm rồi. Chủ nhân nhà ta không phải công chúa, mà là... Đủ rồi, sao còn diễn kịch với nàng ta? Tiêu Lệnh Lam, nàng vì giận dỗi ta, lại không chịu gả, lại còn tìm người thông đồng để đưa sính lễ. Nếu ngươi không muốn thành hôn thì nói sớm đi. Ta đã nói từ sớm. Người ta muốn gả không phải ngươi. Công chúa à, sao người lại làm vậy chứ? Người có hiềm khích với phò mã, giải quyết riêng là được rồi. Sao lại phải làm khó xử cho cả hai người ngay trước mặt mọi người thế này? Ta nói chuyện, không đến được ngươi xen vào. Ngươi dám đánh nàng ta? Biểu ca, ta dạy dỗ hạ nhân, liên quan gì đến ngươi? Dù người là công chúa, cũng không thể tùy tiện đánh người chứ. Đừng vội. Ngươi cũng có phần. Tiêu Lệnh Lam, nàng điên rồi sao? Hôm nay là ngày đại hôn của chúng ta, ngươi nhất định phải trước mặt bao người để họ xem trò cười của chúng ta sao? Ta nghĩ hôm nay đã nói đủ rõ ràng rồi. Các vị, hôm nay là ngày đại hôn của ta. Hai tên hề hề kia lại dám gây chuyện trong hôn lễ của ta. Từ giờ phút này trục xuất ra khỏi cửa. Ngươi không được bén mảng đến công chúa phủ nữa. Còn không mau ra tay. Vâng. Ta xem ai dám. Các ngươi ngay cả lời của bổn cô cũng không nghe sao? Bọn họ đều biết ta là người được hoàng thượng chọn làm phò mã, chủ nhân của công chúa phủ này. Sao bọn họ dám động đến ta? Ngươi, bổn cô mới là chủ nhân duy nhất tại công chúa phủ này. Các ngươi hãy nghĩ cho kỹ, rốt cuộc là nghe theo hắn hay là nghe theo ta? Chuyện này, thôi được rồi, nàng hà tất phải làm khó bọn họ. Tiêu Lệnh Lam, phu vi thê cương, nàng hết lần này đến lần khác trái lời, thậm chí còn dám đánh đập phu quân này. Hôm nay, phu quân này sẽ ngay trước mặt mọi người dạy cho nàng một bài học. Công chúa cẩn thận. Biểu ca, ai dám động đến nàng? Chủ tử, cuối cùng ngài cũng đến rồi. Công chúa, người không sao chứ? Tiêu Lệnh Lam, ngươi dám phản bội ta. Ta vốn dĩ chẳng có chút quan hệ nào với ngươi, thì lấy đâu ra chuyện phản bội? Vị này chính là phu quân của ta. Người mà trưởng công chúa muốn gả lại là hắn sao? Trong mặt mày thật xa lạ. Kinh thành từ khi nào lại có nhân vật này? Tiêu Lệnh Lam, nàng nghĩ rằng tìm một kẻ giả mạo làm phò mã thì ta sẽ để ý đến ngươi sao? Đừng hòng mơ hão. Hành động này của ngươi chỉ khiến ta thêm tức giận mà thôi. Ngươi là thứ gì mà dám lộng ngôn trước mặt công chúa? Màn kịch này diễn cũng thật tròn đấy. Ngươi có biết giả mạo phò mã là tội lớn đến mức nào không? Cùng nàng ta hồ nháo như vậy, ngươi không sợ mất đầu sao? Kẻ bất kính với công chúa, náo loạn hôn lễ, kẻ đáng mất đầu chính là ngươi. Tướng quân, tướng quân, tướng quân, tướng quân, tướng quân, tướng quân, chúng ta không phải đến đón tân nương tử sao? Sao lại đến phủ công chúa rồi? Vở kịch này quả là nối tiếp không ngừng nghỉ. Tướng quân, hắn tính là tướng quân gì chứ? Cái kẻ bôi trát phấn son này e rằng là từ Thanh Lâu, quán hát nào đó mà tìm về làm người thôi. Ngươi, ngươi là tên kép hát kia, dám cả gan đánh phù mã này để hoàng thượng giá lâm. Ngươi đừng hòng giữ được cái mạng. Kép hát gì cơ? Tướng quân nhà ta là Định Viễn đại tướng quân Hoắc Minh Giật. Cái gì? Hắn lại là Hoắc Minh Giật ư? Hắn lại là Hoắc Minh Giật. Tiêu Lệnh Lam lại muốn gả cho Hoắc tướng quân sao? Hoắc tướng quân, cưỡi ngựa là Hoắc tướng quân. Hoắc tướng quân không phải luôn đeo mặt nạ sao? Đúng vậy. Hoắc tướng quân dung mạo xấu xí vô cùng, vốn dĩ không dám lộ diện mạo thật. Các ngươi đều bị hắn lừa rồi. Mọi người đừng quên, Hoắc tướng quân đeo mặt nạ che đi dung nhan xấu xí, căn bản không thể có dung mạo thế này. Truyền ngôn rằng Hoắc tướng quân bị thương ở mặt trên chiến trường, sao lại tuấn tú như vậy? Công chúa thật sự đang tìm người diễn kịch sao? Hắn chỉ là dựa vào việc mọi người không biết dung mạo Hoắc tướng quân mà mạo nhận làm quan lại triều đình, đợi hoàng thượng đến. Ngươi chết chắc rồi. Hoàng thượng, Thân Long thể là trọng yếu, dù không đích thân lâm giá hôn lễ, Lam Nhi ắt sẽ thấu hiểu. Lam Nhi là đứa con duy nhất của trẫm, cũng là người kế thừa của Đại Lương. Đại hôn của con bé, trẫm sao có thể vắng mặt?
Lưu Đức Toàn có mặt, mau mời Thái y lệnh đến đây châm cứu cho trẫm. Trẫm muốn lấy trạng thái tốt nhất để đi gặp nàng, không thể để Lam Nhi lo lắng được. Dạ. Vậy hãy bảo hai đứa trẻ đợi một lát, đợi chúng ta đến nơi rồi mới cử hành đại hôn. Sao có thể để Lam Nhi vì lão già này mà lỡ mất giờ lành chứ? Ngươi hãy mang chiếu thư của công chúa đi trước đi, đừng làm lỡ giờ lành. Nô tài xin cáo lui. Dám mạo danh Hoắc tướng quân, thật là quá vô lễ. Một tên hề hát rong, dám giả mạo quan chức triều đình, lại còn dám bất kính với phù mã này. Bổn phù mã lập tức xử trảm ngươi. Cẩn thận. Kim quan nhuyễn giáp của Hoắc tướng quân thật sự là Hoắc tướng quân. Kim quan nhuyễn giáp. Kim quan nhuyễn giáp, ngươi quả nhiên là Hoắc tướng quân. Tiếu Nhi, dám rút đao ngay tại công chúa phủ, ngươi thật là chán sống rồi. Tiếu Nhi, dù ngươi là Hoắc tướng quân cũng không thể đánh phù mã được. Lưu nãi nãi, bà quan tâm hắn như vậy, chủ tử của bà rốt cuộc là ta hay là hắn? Lão nô là lo lắng cho công chúa, nhất thời xúc động làm thương Phương công tử, đến lúc tỉnh táo lại thì hối hận cũng không kịp. Bà yên tâm, dù hắn có chết, ta cũng tuyệt không hối hận. Ngươi đang nguyền rủa ta sao? Ồn chết đi được. Công chúa, tướng quân, chi bằng để ta giết hắn luôn đi, đỡ phải ở đây lải nhải, làm người ta phiền lòng. Dám mạo phạm cô và Hoắc tướng quân, đúng là đáng chết. Tiêu Lệnh Lam, ngươi dám mưu sát phu quân sao? Ngươi đừng lại gần, ta là phò mã đấy. Dám động vào ta, hoàng thượng sẽ không tha cho ngươi đâu. Phò mã cái gì, dám ra tay với đại tướng quân, bổn tướng giết ngươi. Dừng tay. Tại phủ công chúa sao lại ồn ào náo động thế này? Thật mất thể thống gì. Hoàng công công, Hoàng công công, ngài đến thật đúng lúc. Kẻ này muốn mưu sát phò mã, ngài mau cho người bắt hắn lại. Mưu sát? Đúng vậy. Công chúa, hoàng thượng có việc gấp, sai nô tài mang hôn thư đến trước. Chuyện này là sao vậy? Hôn thư đến hay lắm. Có kẻ mắc chứng vọng tưởng, cứ ngỡ mình là phò mã. Giờ thì để hắn xem rõ trên hôn thư này rốt cuộc là tên ai. Cái này trên này ghi không phải tên của ta sao? Người cần nhìn cho rõ ràng là ngươi thì có. Cái này sao có thể? Phụ hoàng rõ ràng biết ta sẽ gả cho Hoắc tướng quân. Hôn thư được hoàng thượng ký duyệt bằng bút đỏ, sao lại không cho mọi người cùng chiêm ngưỡng chứ? Thật sự là hôn thư của Phương công tử. Công chúa cầu xin ban hôn, sắp đại hôn rồi mà lại không chịu gả, thật là quá tùy hứng. Phụ nữ ấy mà chỉ là khẩu xà tâm Phật, trong lòng đã sớm mong muốn trở thành người của ta rồi, nhưng bề ngoài vẫn cố tỏ ra kiêu kỳ như vậy. Tướng quân, hai người họ thành thân, chúng ta ban nhiều sính lễ như vậy là muốn cướp hôn sao? Công chúa, nếu người chỉ lợi dụng vi thần để giận dỗi phò mã thì mục đích của người đã đạt được rồi. Vi thần xin cáo lui. Hoắc tướng quân, ta tuyệt không hề có ý lợi dụng chàng. Hãy cho ta chút thời gian, ta sẽ chứng minh rằng ta thật lòng muốn gả cho chàng. Tiêu Lệnh Lam, sắc chỉ hôn sự của hoàng thượng đây, sao nàng còn cứng miệng thế? Đối diện với nội tâm của mình, thừa nhận nàng là người của ta, có khó đến vậy sao? Dương công công, công chúa, nét chữ trên sắc chỉ này không phải của phụ hoàng ta. Ngươi hãy giải thích cho ta rõ. Tên trên sắc chỉ sao lại là Phương Khiếu? Ngươi hãy cầm sắc chỉ của công chúa đi trước, đừng làm lỡ giờ lành. Sắc chỉ bị giấy bẩn rồi, nếu nương nương phát hiện nhất định sẽ trách phạt ta. Nói đi, rốt cuộc là chuyện gì? Thôi được rồi, Dương công công chỉ là phụng mệnh hành sự, ngươi làm khó ông ấy làm gì? Công chúa, nay sự thật đã rõ ràng, ngươi đừng náo nữa, mau chóng thành thân với phò mã đi thôi.
Giờ lành đã đến, chúng ta mau thành thân đi. Vội vàng gì chứ? Chúng ta mau thành thân đi. Vội vàng gì chứ? Sắc dĩ hôn sự này đã bị làm giả rồi. Đợi phụ hoàng đến, tự nhiên sẽ rõ chân tướng. Đợi hoàng thượng đến mà phát hiện ta làm đổ nghiêng mực, viết lại sắc chỉ, ta chết chắc rồi. Hoàng thượng mong người và Phương công tử có thể thành hôn đúng giờ, không cần đợi ngày ấy. Nàng nói vậy không thấy hổ thẹn sao? Nô tài, lời nô tài nói đều là sự thật. Tiêu Lệnh Lam, sự thật đã bày ra trước mắt, nàng còn muốn cố chấp đến bao giờ? Mau chóng thành thân, ta không có thời gian để cùng nàng đùa giỡn. Hoắc tướng quân, chuyện giữa phu thê chúng ta, ngài cũng muốn nhúng tay sao? Công chúa đã nói, nàng không gả cho ngươi. Trong tờ hôn thư đã ghi tên của ta, không gả cho ta thì lẽ nào lại gả cho kẻ khác? Đường đường là Định Viễn tướng quân, chẳng lẽ lại muốn cướp hôn sao? Tướng quân nhà ta công trạng hiển hách, dù có cướp hôn thì đã sao? Tướng quân, cái tên phò mã này ồn ào náo động, thật khiến người ta phiền lòng. Chúng ta dứt khoát giết hắn đi. Khoan đã, danh tiết của công chúa không thể bị vấy bẩn. Công chúa đã nói sẽ gả cho ta, chúng ta chính là thành thân đường đường chính chính, không có chuyện cướp hôn. Còn về kẻ này, chờ hoàng thượng giá lâm, hiểu lầm được hóa giải, rồi hãy định đoạt sau. Được thôi, vậy ngươi cứ chờ hoàng thượng đến, xem rốt cuộc là xử lý ai. Hoàng thượng xưa nay luôn sủng ái Tiêu Lệnh Lam, biết đâu thật sự vì nàng ấy mà đổi ý, đổi người gả. Nhất định phải để nàng ấy gả cho con trai ta ngay bây giờ. Công chúa đã tặng yếm của mình cho Phương công tử rồi, sao lại có thể nói không gả là không gả chứ? Ngươi nói gì? Ngươi nói gì cơ? Yếm của công chúa ủy thác ta bí mật gửi cho Phương công tử. Mọi người nói xem, công chúa này ngoài việc gả cho Phương công tử, còn có thể gả cho ai nữa đây? Vẫn chưa thành hôn, lại đem y phục thân mật tặng cho người khác. Công chúa đây thật là làm nhục thanh danh. Làm nhục thanh danh thay. Ngươi nói bậy, bổn cung chưa từng bảo ngươi làm chuyện này, sao nàng lại làm nhục thanh bạch của bổn cung? Tỷ tỷ, Lưu nãi nãi là người trong phủ tỷ, nếu không phải nàng hạ lệnh, sao bà ta dám làm chuyện có thể mất đầu này? Tỷ tỷ thật không ngờ, vì biểu ca nàng lại làm đến mức này. Bổn cung không có. Hoắc tướng quân, chàng hãy tin bổn cung, ta tuyệt đối không làm chuyện vô liêm sỉ như vậy. Công chúa, xin người đừng cố chấp chối bỏ nữa. Người ái mộ Phương công tử, cả kinh thành này ai mà chẳng hay, ai mà chẳng tường. Là người hầu trong phủ công chúa, lại dám vu oan, hủy hoại danh tiếng của công chúa. Tất cả đều là lệnh của công chúa. Thật sao? Ta nói, tất cả đều là lời lão nô bịa đặt. Công chúa chưa từng đem y phục tặng cho Phương công tử. Mọi người đều nghe thấy cả rồi chứ. Là tên nô tài bộ chủ này đã tung tin đồn về công chúa. Kẻ nào dám bàn tán về công chúa, hãy coi chừng cái lưỡi của mình. Công công, ngài cũng không muốn chuyện này bị làm lớn lên đâu nhỉ? Mau chóng để chúng ta thành thân đi, để ta được làm phò mã, chắc chắn sẽ không thiếu lợi ích cho ngài đâu. Công chúa, thành thân vốn là chuyện vui mừng, sao người lại làm ầm ĩ đến mức khó coi thế này? Mau chóng cùng Phương công tử thành thân đi. Bổn cung đã nói, bổn cung không gả cho hắn. Các thời đã đến, chuyện hôn sự này không do người quyết định đâu. Một tên thái giám lại dám ép buộc công chúa. Dương công công thay hoàng thượng ban hôn thư, đại diện cho thánh thượng. Dù công tử là Hoắc tướng quân, cũng không nên trái lệnh hoàng gia. Công công, ngài xem nên xử lý hắn thế nào? Thánh thượng kiêng dè Hoắc Minh Dật nhất. Nếu ta tìm ra manh mối, buộc tội Hoắc Minh Dật, chắc chắn sẽ được thánh thượng ban thưởng. Hỗn xược, chống lệnh không tuân. Kim Ngô dậy, mau áp giải tên phản tặc này. Các ngươi dám sao? Công chúa, nô tài cũng là vì hôn sự của người mà suy tính. Trục xuất kẻ gây rối đi. Mau lên. Ngươi dám? Thánh thượng giá lâm. Nơi đây sao lại ồn ào náo nhiệt thế này? Thánh thượng giá lâm.
Nơi đây sao lại ồn ào náo nhiệt thế này? Hôm nay là ngày đại hôn của con ta, sao các ngươi lại rút đao tương hướng? Ý là sao? Thánh thượng bất giận. Thánh thượng, không phải mọi người đều rút đao tương hướng, mà là có kẻ đang náo loạn tại công chúa phủ. Đại hôn của Lan Lan, kẻ nào to gan lớn mật, dám gây rối trong hôn lễ của nàng? Là Hoắc tướng quân. Hoắc tướng quân, chính là hắn. Hoắc tướng quân dẫn theo thuộc hạ, ngăn cản hôn lễ của công chúa và phò mã, thậm chí còn muốn cướp cô dâu. Sau khi nô tài dâng lên thánh chỉ của người, hắn vẫn không biết hối cải. Thánh thượng, Hoắc tướng quân này ỷ vào công lao quân sự, không coi người ra gì. Thật sao? Thánh thượng, lời công công nói đều là sự thật. Phương Khiếu chính là học trò của ta. Thánh thượng, ngài đã chỉ hôn Phúc An công chúa cho ta. Hôm nay ta vốn vui mừng đến thành thân, nhưng Hoắc tướng quân lại xông ra cướp dâu, thậm chí còn dám dọa giết vi thần. Theo ngươi nói, hắn ức hiếp ngươi, mà Lam Nhi nhà ta lại chẳng mảy may can thiệp. Hoàng thượng, xin vi thần mạo muội nói thẳng, Phúc An công chúa được nuông chiều quá mức, thật sự quá ngang ngược, hỗn xược. Dám bàn luận về con ta, ngươi hãy để hắn nói. Con ta ngang ngược thế nào? Phúc An công chúa không những không ngăn cản hành vi của Hoắc tướng quân, thậm chí còn giúp Hoắc tướng quân mạo danh phò mã. Như vậy thì tôn nghiêm của bản phò mã này biết để nơi đâu? Hoàng thượng, vì danh tiếng của vương phò mã, xin hoàng thượng trừng phạt Hoắc tướng quân. Đại nghịch Phương Khiếu, ai nói cho ngươi biết ngươi là phò mã đương triều vậy? Phò mã không phải là Phương Khiếu sao? Lúc trước tại đại điện, người công chúa chọn không phải là ta sao? Hoàng nhi, phụ hoàng, hoàng thượng, Minh Giật sao vẫn gọi là hoàng thượng vậy? Phụ hoàng, thế này mới phải chứ. Đứa trẻ ngoan, một lễ đại hôn tốt đẹp, không ngờ trẫm đến chậm một bước, lại khiến các con phải chịu nỗi oan ức thế này. Hoắc tướng quân mới chính là phò mã, các ngươi lại đứng nhìn lạnh nhạt, khiến công chúa phò mã của trẫm bị sỉ nhục, theo lý phải bị trừng phạt. Bệ hạ tha tội, chúng ta đều bị hắn che mắt cả. Là hắn mạo xưng phò mã, bất kính với công chúa. Ta không có mạo danh. Hoàng thượng, trên tờ hôn thư rõ ràng là tên của thần. Không tin, ngài cứ hỏi đại tổng quản Uông. Hoàng công công, nô tài tại đây. Hôn thư trẫm sai ngươi đi đưa đâu rồi? Chuyện này Hoàng thượng, ngài xem, trên này viết tên của thần. Đây không phải hôn thư trẫm viết. Hoàng công công, rốt cuộc là chuyện gì xảy ra? Hoàng thượng tha mạng, hoàng thượng tha mạng, là do hôn thư lỡ dính mực. Nô tài sợ ảnh hưởng đến đại hôn của công chúa, nên mới đành lòng viết lại hôn thư, làm ô uế hôn thư, giả mạo hôn thư, nhận nhầm phò mã. Ngươi còn mặt mũi mà cầu xin tha thứ sao? Người đâu? Kéo hắn xuống, đánh 80 gậy trước đã. Hoàng thượng, nô tài đã hầu hạ bệ hạ ngần ấy năm, dù không công lao cũng có khổ lao. Hoàng thượng, hôn thư là giả, thần thật sự không phải phò mã. Đến lượt ngươi rồi. Mạo nhận phò mã, ngươi đáng chịu tội gì? Tiêu Lệnh Lam, chẳng phải nàng yêu ta nhất sao? Vì sao phò mã mà nàng chọn lại không phải là ta? Ngày đại hôn lại mang biểu muội đến làm bình thê, ngươi có tư cách gì để trách cứ bổn cô? Bình thê? Phương Khiếu, lần gì trước đây chỉ có hình bóng của ngươi, giúp ngươi từ một hạng môn thư sinh trở thành cử nhân trong điện thí hôm nay. Thế mà ngươi lại vào ngày đại hôn của nàng mang một cô gái nhà quê đến làm nhục nàng. Ngươi đặt thể diện hoàng gia vào đâu? Hoàng hậu, thần chỉ là... Đủ rồi. Nói gì với một kẻ tiểu nhân hèn mọn, phí lời. Người đâu? Kéo hắn xuống chém đầu. Ta không thể chết, hoàng thượng. Mọi sai lầm, mọi tội lỗi đều do bà ta gây ra, tất cả đều do bà ta xúi giục.
không liên quan đến vi thần. Nha hoàn nuôi dưỡng Lam Nhi là ả ta. Hoàng thượng, vừa rồi ả ta còn dùng y phục của công chúa để làm ô uế thanh danh công chúa. Hỗn xược. Là ai đã xúi giục ngươi làm chuyện này? Hoàng thượng, tất cả là do lão nô một mình hành động. Lão nô cho rằng công chúa ái mộ Phương công tử, nên mới tự tiện làm ra chuyện dại dột này. Lão nô đáng chết. Xin hoàng thượng tha cho kẻ vô tội. Cầu hoàng thượng tha tội cho kẻ vô tội. Áp giải ả ta vào đại lao, chờ đến mùa thu thì chém đầu. Tạ ơn hoàng thượng. Nếu có thể dùng mạng già này của ta để bảo toàn tính mạng của Khiếu Nhi, thì ta chết cũng không uổng. Học sĩ, học sĩ bây giờ có thể đi được chưa? Ngươi tưởng trẫm xử lý ả ta thì sẽ bỏ qua cho ngươi sao? Ngươi dám khinh nhẫn công chúa, coi thường hoàng quyền, tội lỗi của ngươi còn nặng hơn. Người đâu? Lôi hắn xuống, chém thành ngàn mảnh. Không, hoàng thượng tha mạng. Hoàng thượng, công chúa. Tiêu lệnh Lam, ta từng cứu mạng ngươi, ngươi không thể giết ta. Khoan đã. Lam Nhi, khi nào hắn đã cứu ngươi vậy? Phụ hoàng, 3 năm trước, Nhi thần vi hành, trên đường gặp phải bọn đạo tặc. Chính là hắn đã cứu Nhi thần thoát nạn. Trước đây con đối xử tốt với hắn, cũng có phần báo đáp ân tình. Tiêu lệnh Lam, trước đây ta đã cứu ngươi một mạng, xin ngươi hãy tha cho ta một con đường sống, được không? Lam Nhi, làm bậc đế dương, tuyệt đối không được mềm lòng. Tiêu lệnh Lam, giết ân nhân cứu mạng sẽ bị người đời chê cười, chỉ trỏ sau lưng. Phụ hoàng, hay là chúng ta thả hắn đi thì hơn. Hoàng Nhi, con phải cân nhắc cho kỹ đó. Nhi thần trong lòng đã rõ. Được thôi, trẫm sẽ nghe theo lời Hoàng Nhi. Các ngươi cút đi. Đa tạ hoàng thượng. Nàng thực sự tin rằng hắn đã cứu nàng sao? Nha hoàng xúi dục thiếp ra ngoài ô dạo chơi, rồi tình cờ gặp phải bọn cường đạo và Phương Khiếu, kẻ tay không tất sắt, lại tình cờ đi ngang qua và cứu thiếp. Trên đời làm gì có chuyện trùng hợp đến thế? Ân cứu mạng chỉ là giả dối, chỉ là việc kiếp trước hắn cấu kết với Tề quốc là thật. Giữ lại mạng hắn đương nhiên là để giữ rắn ra khỏi hang, bắt được gián điệp Tề quốc. Được rồi, những kẻ không ra gì kia đã đều lui gót rồi. Lam Nhi cũng nên cử hành hôn lễ rồi. Vâng. Một lạy trời đất. Hai lạy cha mẹ. Phu thê đối bái. Lễ thành. Tốt lắm. Con gái ta và Hoắc tướng quân quả là một đôi trời sinh. Hôm nay đại hỷ, trẫm phải uống mừng một phen. Hoàng thượng, phụ hoàng. Phụ hoàng lại mắc trọng bệnh sao? Sao kiếp trước vào thời điểm này Nhi thần lại không hề hay biết? Phụ hoàng ngài sao rồi? Hoàng thượng khí hỏa công tâm, lại đột nhiên đại hỷ, nên mới dẫn đến hôn mê. Thần đã châm cứu, lát nữa sẽ tỉnh lại thôi. Bệnh tình của ngài ấy làm sao mới có thể khỏi hẳn? Bệnh của hoàng thượng rất kỳ lạ. Hiện tại mọi loại thảo dược đều vô dụng, chỉ có một vị thuốc là Thiên Sơn Liên mới có thể cứu được tính mạng hoàng thượng. Vậy còn chần chờ gì nữa? Mau sai người đi tìm về. Nhưng các ngươi lui xuống trước đi. Dạ. Mẫu hậu, loại thiên tài địa bảo kia nghe đồn toàn thiên hạ chỉ có một cây, ở chỗ lão quái nhân Nam Sơn. Chỉ có đánh bại được lão ta mới chịu ban cho. Những năm qua phụ hoàng đã nhiều lần phái cao thủ đại nội đến tỉ thí với lão quái nhân, nhưng cuối cùng đều bị lão ta giết hại. Không tìm được thuốc cứu mạng.
khiến ta trơ mắt nhìn phụ hoàng. Người đó ở đâu? Mẫu hậu, công chúa. Thần nguyện đi. Lão quái nhân kia võ công cao cường, chưa từng có ai sống sót dưới tay lão. Ngươi đi quá nguy hiểm rồi. Vì hoàng thượng, vi thần nguyện thử một phen. Vậy xin Hoắc tướng quân nhất định phải tự bảo trọng. Vì không nên trì hoãn, ta lập tức lên đường. Công chúa, ngưu phó quan dũng mãnh trung thành, tùy công chúa sai phái. Khoan đã. Đây là chiếc túi thơm ta theo cho chàng. Hoắc tướng quân, ta lấy thân phận công chúa ra lệnh cho chàng, dù có cầu được thuốc hay không, nhất định phải trở về bình an. Vi thần xin nghe theo lời công chúa. Vì sao? Ban đầu chỉ là vì báo ân, nhưng giờ đây thật sự bị người ấy khuấy động tâm hồn. Phụ hoàng, Lệnh Lam, thời gian của phụ hoàng không còn nhiều, đại lương giao lại cho con. Tân khoa trạng nguyên tân tán đức tài kim bị, là bề tôi đắc lực mà phụ hoàng để lại cho con. Con phải chiêu mộ cho tốt, ngồi vững giang sơn. Như vậy, dù phụ hoàng có băng hà, cũng có thể yên lòng. Phụ hoàng sẽ không chết đâu. Thiên tử cũng là người phàm mà thôi, chẳng tránh khỏi sinh lão bệnh tử. Phụ hoàng mong muốn che chở cho con, che mưa chắn gió, để con được sống an nhàn, vô ưu vô lự. Đáng tiếc, trời chẳng như lòng người. Công chúa bé bỏng hay khóc nhè, phải học cách tự mình trưởng thành rồi. Phụ hoàng, con sẽ làm theo lời người dặn, gánh vác trách nhiệm. Người đâu? Ngày kia công bố bản vàng, hãy chuẩn bị yến tiệc tại Thanh Phượng Lâu. Ta muốn khoản đãi Trạng Nguyên tân khoa. Biểu ca, tỷ tỷ sẽ không lấy lại phủ đệ của chúng ta chứ? Nàng ta dám sao? Nếu Tiêu Lệnh Lam đòi lại phủ đệ, ta chẳng phải sẽ vô gia cư rồi ư? Công tử, sao ngài lại đứng ngoài cửa mà không vào? Công chúa có nói gì với ngài không? Không có ạ. Sao vậy? Công tử, không có gì. Bổn công tử đói rồi, mau đi chuẩn bị thức ăn đi. Vâng. Nàng ấy không lấy lại phủ đệ của chúng ta sao? Biểu ca, hôm nay tỷ tỷ đã làm nhục chúng ta như vậy, sao có thể tốt bụng cho chúng ta ở nhờ phủ đệ được, đem tân hôn Hoắc Minh Giật rời kinh thành. Phủ đệ mà nàng ấy tặng ta cũng không đòi lại. Ta hiểu rồi. Hôm nay Tiêu Lệnh Lam chỉ là đang giận dỗi với ta thôi. Nàng ấy à, đến cả tấm thân trong sạch cũng vì ta mà giữ gìn đấy thôi. Công tử, ngày kia công bố kết quả thi cử, công chúa đang tổ chức yến tiệc để chiêu đãi Trạng Nguyên tại Thanh Phượng Lâu. Ngài có tham dự không? Yến tiệc Trạng Nguyên? Chuyện quan trọng như vậy, công tử chắc chắn sẽ tham dự rồi. Là nô tài lắm lời rồi. Yến tiệc Trạng Nguyên, những kỳ thi năm trước tỷ tỷ ta chưa từng để tâm, sao năm nay lại tổ chức yến tiệc Trạng Nguyên? Yến tiệc Trạng Nguyên gì chứ? Nàng ta chỉ là kiếm cớ để làm lành với bổn vương. Vậy thì ta đây đại từ đại bi, cho nàng ta một bậc thang để bước xuống. Biểu ca, Thanh Phượng Lâu chính là lầu rượu bậc nhất kinh thành, ngày thường chỉ tiếp đón bậc quyền quý. Biểu ca có thể dẫn muội đi mở mang tầm mắt không ạ? Việc này có gì khó? Ta không chỉ dẫn muội, mà còn dẫn cả đám đồng sông kia đi nữa, để bọn chúng biết rằng trưởng công chúa vẫn một lòng hướng về ta. Tốt quá, biểu ca. Đây chính là Thanh Phượng Lâu sao? Quả không hổ danh là nơi chỉ dành cho quyền quý. Những năm trước, khi yết bản khoa cử đều do lễ bộ sắp đặt, cũng nhờ năm nay nhờ phúc của Phương huynh, chúng ta là đám thư sinh mới được đến nơi này. Phải đó, bình thường Phúc An công chúa đâu có bận tâm chuyện tổ chức yến Trạng Nguyên, cũng chỉ vì Phương huynh cả. Xem ra Trạng Nguyên lần này chắc chắn là Phương huynh rồi. Phải. Đa tạ Phương huynh. Hôm nay chư vị có nhận được thiệp mời không? Thiệp mời có lệnh của Tiêu Lệnh Lam. Chẳng lẽ bọn họ còn không nhận ra ta sao? Chư vị, yến tiệc Trạng Nguyên hôm nay, mời mọi người cứ ăn uống cho thật vui vẻ. Kỳ lạ.
Vì sao công chúa lại đích thân trao thiệp mời chỉ cho một mình ta? Vốn dĩ nghe nói Phúc An công chúa đã gả cho Hoắc tướng quân, cứ ngỡ từ nay sẽ không còn liên quan gì đến Phương huynh nữa. Không ngờ Phương huynh lại quan tâm ta đến vậy. Tiêu Lệnh Lam kia chẳng khác nào cục cưng nhỏ bên cạnh ta, chỉ cần ta vẫy tay một cái, nàng ta liền giãy đuôi chạy tới. Quả là Phương huynh có tài dạy dỗ. Phương huynh được công chúa ban ơn mà lại dám sau lưng miệt thị công chúa, e rằng không ổn thỏa lắm đâu. Ngươi có ý gì? Gia cảnh Phương huynh vốn nghèo khó, nhờ công chúa nâng đỡ mới có thể yên thân nơi kinh thành, được ơn mà không biết cảm kích, đây là vô nghĩa. Công chúa này đã gả làm vợ, mà Phương huynh cũng đã có người trong lòng, lại còn làm nhơ danh tiếng công chúa, đây là vô tình. Phương huynh, lời vừa rồi huynh nói về công chúa thật sự có phần quá đáng rồi. Các ngươi hiểu gì chứ? Tất cả đều là nàng tự nguyện, nàng cam tâm tình nguyện vì ta mà hy sinh. Ta đâu có cầu xin nàng điều gì, xem sự ban tặng của người khác như điều hiển nhiên. Đây là thất lễ. Phương huynh cũng là người đọc sách thánh hiền, sao lại làm ra chuyện vô tình vô nghĩa, thất lễ như vậy? Vị công tử này, ngươi nương nhờ ánh sáng của biểu ca mới được đến yến tiệc Trạng Nguyên này. Nói biểu ca nhi mới là kẻ thất lễ thực sự đó. Về phần tân tán, ta thấy ngươi đọc sách đến ngu ngốc rồi. Ta đối xử với Tiêu Lệnh Lam như thế, chính nàng ta còn chẳng có ý kiến gì, ngươi xen vào làm gì? Ngươi tưởng rằng nói vài lời tốt đẹp thay cho nàng ta sẽ nể trọng ngươi vài phần sao? Tân mổ chỉ là không cam lòng trước những chuyện bất bình mà lên tiếng mà thôi. Hiện tại ta cũng không cam lòng nhìn ngươi. Ngươi mau chóng rời khỏi yến tiệc Trạng Nguyên của ta ngay. Nơi đây không hoan nghênh ngươi, tân tán. Hay là ngươi hãy hạ mình một chút đi. Lễ mừng Trạng Nguyên là nơi mở rộng tầm mắt, bỏ lỡ rồi thì chẳng còn cơ hội nào nữa đâu. Tân mổ làm việc gì? Chỉ cầu cho tâm được thanh thản. Ta không có lỗi, hà tất phải cúi đầu. Được thôi, vậy thì cút ra ngoài. Bảo ta cút. Phương huynh e là chưa đủ tư cách đâu nhỉ? Là do ta có lời mời nên mới được ở đây. Dám công kích, bị ta trục xuất mà vẫn không chịu rời đi sao? Tân huynh nhân nghĩa, lễ trí, tín nghĩa, sao lại dày mặt đến thế? Hôm nay ta đến đây không phải do ngươi mời, mà là được Phúc An công chúa triệu kiến. Công chúa Phúc An đã gửi thiệp mời cho ta. Thiệp mời? Ngươi nói cái gì? Tiêu Lệnh Lam chưa từng gửi bất kỳ thiệp mời nào cả. Thứ này là do ngươi ngụy tạo. Tân huynh, ngươi vốn thanh cao, không hợp đám đông. Thôi thì bỏ qua. Nhưng ngụy tạo thiệp mời của công chúa, đây là trọng tội đó. Mấy tên kia mau chóng đuổi hắn ta ra ngoài cho ta. Nếu Tiêu Lệnh Lam có mặt mà biết chuyện này khiến ta không vui, ta không tránh khỏi việc trút giận lên các ngươi. Đắc tội. Ai cho phép các ngươi động đến khách của ta? Ai cho phép các ngươi động đến khách của ta? Phúc An công chúa, Tiêu Lệnh Lam, nàng còn mặt mũi đến gặp ta sao? Gặp ngươi, ta biết nàng đã dày công tính toán để tổ chức lễ mừng Trạng Nguyên này cho ta. Chẳng phải là để hàn gắn mối quan hệ giữa chúng ta sao? Tuy nhiên, hành vi của nàng 2 ngày trước khiến bổn dương vô cùng tức giận. Một bữa tiệc Trạng Nguyên cũng khó lòng nguôi ngoai cơn thịnh nộ trong lòng ta. Công chúa, hắn đang nói thứ ngôn ngữ gì vậy? Mỗi âm tiết đều nghe rõ ràng, nhưng ghép lại thì lại chẳng hiểu gì cả. Hắn ta ấy à, chỉ là quá tự cho mình là đúng bấy lâu nay, cho rằng cả thế gian đều xoay quanh mình hắn. Lẩm bẩm gì vậy? Lệnh Lam, ở đây có kẻ phá hỏng bữa tiệc Trạng Nguyên của ta, khiến ta không vui. Ngươi mau đuổi hắn ra ngoài. Công chúa, mọi chuyện này đều do hắn gây ra, chẳng liên quan gì đến chúng ta đâu ạ. Phúc An công chúa, Tân công tử, không cần đa lễ, mau mau đứng dậy đi. Tiêu Lệnh Lam, ta đã nói rồi, hắn đã chọc giận ta. Thì sao? Tỷ tỷ, chẳng phải tỷ tỷ muốn cùng biểu ca làm lành lại sao? Biểu ca ghét hắn, nếu tỷ tỷ giải quyết hắn, sự không hài lòng của biểu ca đối với tỷ tỷ mới giảm bớt đi. Ý muội là hắn bớt bất mãn với bổn cô, mà bổn cô phải xử lý vị khách quý của mình ư? Khách quý? Quên chưa nói, vị Tân công tử này là khách quý của bổn cô. Lệnh Lam, nàng đang làm trò gì vậy? Tỷ tỷ, chiêu dục cầm cố túng cố tình buông rồi lại nắm, dùng một lần là đủ rồi. Dùng nhiều quá sẽ đẩy nam nhân đi càng xa đấy. Ai nói bổn cô dùng chiêu dục cầm cố túng hả? Tiêu Lệnh Lam, nàng có gan, ta cảnh cáo nàng, bữa tiệc Trạng Nguyên này có ta ắt không có hắn. Là ta đi hay là hắn đi, nàng phải cân nhắc cho kỹ. Giữa hai người các ngươi thật là khó chọn thay. Đã như vậy, vậy chỉ đành để ngươi rời đi thôi. Nghe rõ chưa? Bảo ngươi cút đi. Ngươi hiểu lầm rồi, bổn cô nói là bảo ngươi đi. Cái gì? Nàng bảo ta đi.
Nàng không nhầm chứ? Chẳng phải ngươi bảo bổn cô chọn sao? Giờ bổn cô đã chọn xong rồi. Ngươi có thể đi được rồi. Muốn cút thì mau cút đi. Đừng ở lại đây làm người ta mất hết khẩu vị. Vương huynh, chúng ta bây giờ là nên đi hay nên ở đây vậy? Bữa tiệc Trạng Nguyên đang vui vẻ thế này, chưa kịp dùng bữa lại bị công chúa đuổi ra ngoài. Danh tiếng của ta. Tiêu Lệnh Lam, ta biết nàng đang nói lời giận dỗi. Xét tình nàng hôm nay đã vất vả lo liệu cho bữa tiệc Trạng Nguyên này, ta sẽ không so đo với nàng. Mời chư vị an tọa. Đi thôi. Hôm nay đa tạ Phúc An công chúa đã giải dây. Không có gì, bổn cô hôm nay vốn dĩ là vì ngươi mà đến. Tân công tử, chúng ta cũng vào chỗ ngồi thôi. Mời. Phải đó, cuối cùng cũng được mở mang tầm mắt. Phải đó, các ngươi xem kìa. Mời. Phúc An công chúa sao lại thân thiết với Tần huynh như vậy? Nàng ta cũng chỉ biết dùng chiêu trò này để chọc ta ghen thôi. Tiểu nhị, lên món. Dạ, tới ngay. Khách quan, ngài xem muốn điểm chút gì ạ? Một bát mì Dương Xuân mà lại đòi 50 lạng bạc, rau xào thập cẩm 100 lạng, cá vàng chiên 500 lạng. Quả không hổ danh là Thanh Phượng Lâu. Chỉ một món ăn thôi đã đủ cho một gia đình 4 việc ăn, tiêu xài cả năm rồi. Thứ này có phải là hơi đắt đỏ quá chăng? Sợ gì chứ? Hôm nay là yến tiệc mừng Trạng Nguyên do công chúa tổ chức. Tất nhiên là công chúa sẽ đài thọ. Nếu không tiêu xài nhiều một chút, làm sao xứng đáng với thân phận của công chúa được. Mang lên cho ta những món đắt đỏ nhất của các ngươi. Thưa khách quan, giá các món ăn của bổn điếm đã không hề rẻ rồi. Những món đắt hơn nữa chính là những sơn hào hải vị quý hiếm và các món dược thiện trên thị trường. Giá cả khi đó có thể đắt đến vô cùng tận. Sao thế? Ngươi sợ ta không đủ tiền sao? Vị này là Trạng Nguyên khoa này. Ngày ấy có thể dùng bữa tại đây là vinh hạnh của các ngươi. Đúng vậy. Mang hết những món đắt nhất của các ngươi lên đây. Dân, dân, dân. Hôm nay mọi người cứ tự nhiên ăn uống no say, đừng khách sáo với ta. Gần đây ta ăn uống không ngon miệng, chỉ cần vài món thanh đạm là đủ rồi. Thật là kẻ nông cạn. Tại Thanh Phượng Lâu, bỏ qua sơn hào hải vị mà lại gọi vài món thanh đạm nhỏ nhặt. Tân huynh đệ, chẳng lẽ huynh bị giá cả ở đây khiến cho sợ hãi rồi sao? Phương huynh đệ quên rồi sao? Gia cảnh của Tân huynh đệ vốn nghèo khó. Vào mùa đông, khi huynh khoác lên mình chiếc áo lông cáo công chúa ban tặng, Tân huynh đệ vẫn chỉ mặc áo đơn mà ngón tay cống đỏ cả lên đó thôi. Chẳng trách đến Thanh Phượng Lâu chỉ dám gọi món nhỏ, thì ra là sợ nghèo. Lệnh Lam, ngươi lại cùng một kẻ tầm thường ăn chung bàn mà chẳng hề thấy hổ thẹn sao? Nghèo mà chí khí vẫn kiên cường, không hề suy giảm ý chí vươn lên. Sự nghèo khó về vật chất của một người có thể thay đổi bằng nỗ lực của bản thân. Đáng sợ nhất chính là sự nghèo nàn trong tâm hồn. Đó mới là thứ thuốc thang khó cứu chữa. Ngươi đã quyết tâm bảo vệ hắn. Được thôi, vậy thì ngươi cứ cùng hắn ăn cơm rau đạm bạc, còn chúng ta sẽ thưởng thức sơn hào hải vị khắp Thanh Phượng Lâu. Tùy ngươi. Chỉ là đồ ăn thức uống ở Thanh Phượng Lâu này giá cả đắt đỏ. Bổn cô khuyên ngươi nên tiết chế một chút. Tỷ tỷ, chẳng lẽ tỷ chê biểu ca tiêu xài quá nhiều nên cảm thấy sót của sao? Đâu có. Đâu phải tiền của ta tiêu đi. Ta sót cái gì? Không phải là tốt nhất. Ngươi đã từng đắc tội với ta, giờ ta chịu bỏ tiền ra vì ngươi đã là nể mặt ngươi lắm rồi. Mọi người im lặng một chút. Các vị, hôm nay là tiệc mừng Trạng Nguyên của bổn công tử. Toàn bộ chi phí hôm nay do ta đài thọ. Hay quá, hay quá. Tạ ơn công tử. Tạ ơn công tử. Công tử thật hào sảng. Tốt lắm. Mọi người không cần câu nệ. Hôm nay phương bổ đổ Trạng Nguyên, mọi người cùng nhau hưởng chút phúc khí. Tốt quá, tốt quá. Thật tuyệt vời. Tiểu thư Lệnh Lam, mấy hôm trước ngươi hết lần này đến lần khác coi thường ta. Hôm nay ta nhất định phải khiến ngươi phải chảy máu một phen. Công chúa, tiền tiêu xài hôm nay ở Thanh Phượng Lâu này không phải là một con số nhỏ đâu ạ. Công chúa không nên dung túng cho Phương công tử tiêu xài hoang phí như vậy. Không sao, chỉ cần hắn vui là được. Nghe thấy chưa? Công chúa đã nói vậy rồi. Ngươi còn lắm lời gì nữa? Côn trùng buổi sớm đâu biết được ngày tàn đêm tối. Ve sầu đâu biết xuân thu luân chuyển. Hắn lớn chừng này chưa thấy qua mấy đồng bạc, tự nhiên cho rằng ai cũng như hắn, chỉ biết coi trọng chút tiền bạc ấy thôi. Thật đúng là keo kiệt. Dùng tiền của người khác để khoản đãi mọi người, sao lại không thấy Phương huynh tự mình bỏ tiền ra? Ngươi, biểu ca, vị khách quý của tỷ tỷ, để mặt tỷ tỷ, cứ bỏ qua đi. Biểu muội đừng sợ, chỉ là một con gà thôi, ta lập tức cho người làm thịt nó. Tiểu nhị, có mặt. Mau sắp xếp cho hậu bếp làm thịt nó ngay.
Khách quan, con gà này không thể làm thịt được ạ. Đây là con gà chọi mà Hứa tráng sĩ gửi gắm ở đây là Thường Thắng tướng quân, trị giá 3.000 lạng bạc đó. Cái gì? Một con gà mà 3.000 lạng bạc? Biểu ca, đắt như vậy, hay là thôi đi. Nó đã dọa muội như vậy, sao có thể bỏ qua được? Nó có giá trị, chẳng phải là có thể mua bán sao? Nói thì đúng là vậy, nhưng ngài vì muốn ăn một con gà mà tiêu tốn 3.000 lạng bạc, chẳng phải hơi quá đáng sao? Nếu nó rẻ tiền, ta còn chẳng thèm để ý đâu. Bổn công tử chỉ thích ăn đồ đắt tiền thôi. Mau đi đi, mấy ngàn lạng bạc mà thôi. Công chúa của chúng ta tiền bạc dư dả. Được, được, được. Khách quan, xin cứ từ từ dùng. Các món ăn của Thanh Phượng Lâu quả nhiên là sắc, vị đều trọn vẹn. Được nếm thử mỹ vị này, ta coi như đời này không còn gì hối tiếc nữa. Lần này phải nhờ cậy vào Phương huynh đệ. Sau này theo ta cam đoan các ngươi sẽ được ăn ngon mặc đẹp. Nào, y thử món này xem. Đa tạ biểu ca. Biểu ca, chúng ta ở đây hưởng thụ sơn hào hải vị, mà tỷ tỷ lại phải ăn cơm độn rau ở đằng kia. Như vậy có phần không ổn lắm chăng? Chờ lát nữa bảo Tiêu lệnh Lam thanh toán, làm tốt việc này với nàng ta, vừa hay khiến nàng ta cam tâm tình nguyện. Lệnh Lam, nàng cứ theo hắn ta ăn những món dở tệ kia, thật sự là quá ủy khuất cho nàng rồi. Vừa hay ở chỗ chúng ta, sơn hào hải vị đủ cả. Nàng chi bằng kéo ghế lại đây, cùng chúng ta dùng bữa đi. Thôi khỏi, những món sơn hào hải vị mà Phương công tử gọi, bổn cô không dám nhận. Tiêu lệnh Lam, ta hảo tâm mời nàng đồng bàn dùng bữa, nàng lại bày ra vẻ âm dương quái khí kia là ý gì? Không đến thì thôi, có đến đây cũng làm người ta mất hết khẩu vị. Nào, chúng ta dùng bữa. Công chúa, ngươi hà tất phải tự làm khổ mình, ăn uống đậm bạc như vậy. Không sao cả, món chay ở quán này rất ngon, ta rất thích. Lại có cả rau dại nữa. Tân công tử nhận ra sao? Khi còn bé, ta từng theo ông nội đi hái, sau khi trụng nước sôi, bọc bột rồi đem hấp, rưới thêm nước sốt. Tuy là rau dại, nhưng hương vị lại rất tuyệt. Tiểu phế vật chỉ biết ăn rau dại thôi sao? Khách quan, món gà chọi đã làm xong cho ngài đây. Gà này ta bỏ ra 3.000 lạng để mua đấy. Nếm thử xem thế nào. Ăn đi, nếm thử xem. Thật không ngờ, món gà chọi nướng muối này lại dai ngon đậm đà đến vậy. Thịt chắc nịch, thật thơm ngon, ngon tuyệt trần. Ai đã ăn mất con gà chọi của ta? Nói mau, con gà chọi mà ta gửi gắm nơi đây, rốt cuộc là bị kẻ nào ăn mất? Không. Thường Thắng tướng quân, sao ngươi còn ăn? Ngươi vẫn đang ăn sao? Ai cho phép ngươi ăn Thường Thắng tướng quân của ta? Nói. Chẳng qua chỉ là một con gà mà thôi, ăn rồi thì sao? Có gì đáng nói? Phải đó, vị hảo hán này, chẳng qua chỉ là một con gà thôi mà, hà tất phải nổi cơn thịnh nộ. Một con gà. Các ngươi có biết không, Thường Thắng tướng quân là một giống loài cực kỳ quý hiếm. Ta ngày ngày cung phụng nó như thần linh. Trước đây có kẻ ra giá 1.000 lạng muốn mua, ta cũng không nỡ bán. Thế mà các ngươi lại dám ăn thịt nó. Dù sao đi nữa, nó cũng chỉ là một con gà. Những món trên đĩa của chúng ta, món nào chẳng quý hơn con gà rách của ngươi. Hơn nữa, ngươi nói nhiều như vậy, chẳng phải cũng vì tiền sao? Ta ăn một con gà của ngươi, đền ngươi 3.000 lạng. Thế nào? Đây là vấn đề tiền bạc sao? 4.000 lạng, 5.000 lạng. Biểu ca, 5.000 lạng có phải quá đắt rồi không? Dù sao thì cũng là Tiêu lệnh Lam bỏ tiền, ta đền ngươi 5.000 lạng, được không? Biểu ca, chẳng lẽ hắn không cần tiền sao? Chỉ muốn hả giận thôi sao? Này, 5.000 lạng, đừng nói là một con gà, mua mạng ngươi cũng đủ rồi. Công tử, những con gà này các vị ăn có ngon miệng không? Nếu thấy ngon miệng, trong nhà ta còn nhiều lắm. Công tử, những con gà này các vị ăn có ngon miệng không? Nếu thấy ngon miệng, trong nhà ta còn nhiều lắm. À, thì ra là quỳ xuống, làm ta giật mình. Đại nhân, ta còn rất nhiều gà chọi khác nữa. Tuy phẩm tướng không bằng Thường Thắng tướng quân, nhưng thịt thì chắc chắn là hạng nhất.
Nếu ngài có nhu cầu, tiểu nhân xin về nhà mang tới ngay. Còn bao nhiêu? Khoảng chừng 50 con. Mang hết tới đây đi, gửi vào bếp, để tất cả mọi người ở đây cùng nếm thử. Đa tạ Phương công tử. Phương công tử thật hào phóng. Tình bằng hữu này ta kết giao rồi, mọi người không cần khách sáo. Hôm nay Phương mổ đổ Trạng Nguyên, những thứ tốt đẹp này lẽ ra để cùng mọi người chia sẻ. Nhưng đã nói rõ rồi, thường thắng tướng quân 5.000 lạng, những con phẩm tướng kém hơn mỗi con 500 lạng, tổng cộng là 3 vạn lạng. Không là ngươi thiệt thòi chứ? Không đâu ạ. Tiểu nhân xin đi lấy ngay. Công tử, mau lên. Công chúa, chuyện này quả thực là không coi tiền của người là tiền. Mấy chục con gà mà tốn 3 vạn lạng, thật là hoang đường. Công tử, chuyện tỷ tỷ và biểu ca là tự nguyện, có gì mà hoang đường chứ? Ngươi tự mình bắt nông cạn, chưa từng thấy qua tiền bạc, cho rằng ai cũng nghèo hèn như ngươi sao? Số tiền này đối với Tiêu Lệnh Lam mà nói, có đáng là bao? Chính xác, vài vạn lượng bạc lẻ, đối với bổn cô mà nói, có đáng là bao? Ngươi có nghe thấy không? Tiêu Lệnh Lam còn chưa nói gì, ngươi sủa cái gì? Ngươi, Tân công tử, xin đừng tranh cãi với hắn. Dân. Tiêu Lệnh Lam quả nhiên vẫn là che chở cho ta. Gà tới rồi. Đại nhân, con gà này là do ta đích thân làm gà quay cho ngài, ngài nhất định phải nếm thử. Làm tốt lắm. Lui xuống đi. Đại nhân, cái đó, tất cả gà chọi đã được dọn lên bàn rồi ạ. Ngài xem bạc. Yên tâm đi, ta lẽ nào lại thiếu ngươi chút tiền này sao? Tiêu Lệnh Lam, đưa cho vị huynh đệ này 3 vạn ngân phiếu. Cô ấy, ta đang nói chuyện với nàng đấy. Tiền là do chính ngươi tiêu xài, cớ sao lại bắt bổn cô trả tiền? Cớ sao lại bắt bổn cô trả tiền? Nàng có ý gì? Bổn cô nói 3 vạn lượng này bổn cô không trả. Tiêu Lệnh Lam, hôm nay chẳng phải ngươi đến để nhượng bộ ta sao? Sao ngươi không chịu xuất bạc? Bổn cô khi nào nói sẽ nhượng bộ ngươi, và khi nào đã hứa sẽ xuất bạc cho ngươi? Tỷ tỷ, vừa rồi tỷ rõ ràng đã nói 3 vạn lượng bạc đối với tỷ mà nói không đáng là bao. Số tiền này quả thật không đáng gì. Nhưng bổn cô dựa vào đâu mà phải trả tiền cho người không quen biết? Tiêu Lệnh Lam, ngươi giả vờ cái gì? Ngươi giả vờ cái gì chứ? Bữa cơm đạm bạc của công chúa tính ra cũng chỉ vài trăm lượng bạc. Ngươi chỉ cần nhếch mép đã muốn công chúa bỏ ra gấp trăm lần số tiền đó sao? Xem ra công chúa đây bị xem như kẻ ngốc rồi. Ngươi, ta không cần biết. Tiêu Lệnh Lam, số bạc này đều là do nàng dung túng mới tiêu tốn. Số tiền này nàng nhất định phải trả cho ta. Bổn cô dung túng. Lúc đầu bổn cô đã từng nhắc nhở nàng chưa? Số bạc này phải chi tiêu dè sẻn một chút. Nhưng Phương công tử quá hào phóng, không chịu nghe lời khuyên răn. Phương công tử vì mọi người mà dung tiền qua cửa, chẳng lẽ không thể để cho người khác thuận lấy hảo cảm và danh tiếng, mà tiền bạc lại để người khác thay ngươi trả sao? Ta kiếp trước Phương Khiếu tiêu xài bạc của ta, kết giao bằng hữu, xây dựng danh tiếng tốt, còn ta lại trở thành công chúa, phung phí vô độ trong miệng người đời. Kiếp này ta sẽ không vì ngươi mà tiêu tốn một phân bạc nào nữa. Phương công tử, 3 vạn lượng này là do ngươi đã hứa, thanh toán cho toàn bộ khách khứa cũng là do ngươi tự mình nói ra. Mọi chi tiêu của ngươi hôm nay, bổn cô sẽ không chi một xu nào. Không trả tiền, vậy 3 vạn lượng của ta cùng với chiến kê bất bại của ta thì sao? Chiến kê của ta, trả tiền gà cho ta. Chiến kê của ta, trả tiền gà cho ta. Xong rồi, công chúa không trả bạc nữa rồi. Bàn tiệc của chúng ta ít nhất cũng 1 vạn lượng. Chúng ta lấy đâu ra nhiều bạc như vậy? Phương huynh, chẳng phải huynh nói sẽ dẫn chúng ta đến Thanh Phượng Lâu để mở rộng tầm mắt sao? Chúng ta mới đến đây, số bạc này chúng ta không trả nổi đâu. Đúng vậy. Phương công tử, ngài đã nói hôm nay sẽ bao trọn toàn bộ khách khứa. Nếu nuốt lời, Thanh Phượng Lâu chúng ta cũng không phải hạng tầm thường đâu. Mọi người xin hãy tĩnh tâm. Tĩnh tâm. Phúc nghe cái kiểu tĩnh tâm của ngươi. Đám gà ta vất vả nuôi đều bị ngươi ăn sạch rồi. Hôm nay hoặc là ngươi trả 3 vạn lạng bạc, hoặc là trả lại gà cho ta. Nếu không, ta đánh chết ngươi. Ngươi dám? Biểu ca của ta là Trạng Nguyên đương triều đấy. Chính xác. Ta chính là Trạng Nguyên. Đánh đập Trạng Nguyên là tội chết. Trạng Nguyên thì sao chứ? Dám phá hoại lũ gà khiến ta khổ công nuôi dưỡng. Lão tử liều mạng với ngươi. Khoan đã, ta có thể trả đủ bạc. Không chỉ 3 vạn lạng của ngươi, mà cả chi phí buổi tiệc hôm nay ta đều trả. Lời này có thật không? Tiêu Lệnh Lam, hôm nay là yến tiệc mừng Trạng Nguyên do nàng chuẩn bị. Mọi khoản chi tiêu trong yến tiệc này nàng phải chịu trách nhiệm chứ. Đúng vậy. Hôm nay cô quả thực có mặt để yến tiệc Trạng Nguyên. Mọi người đều nghe thấy rồi chứ. Công chúa đã nói rồi,
Mọi chi phí yến tiệc Trạng Nguyên do nàng đài thọ. Nếu đường đường là công chúa mà thất hứa thì uy danh hoàng gia há chẳng bị tổn hại sao? Phải. Bổn cô quả thực nguyện ý gánh vác mọi khoản chi tiêu của Trạng Nguyên. Chỉ là ai nói ngươi là Trạng Nguyên? Cái gì? Ai nói ngươi là Trạng Nguyên? Công chúa, ý của người là Trạng Nguyên Khoa này là người khác. Đùa gì vậy? Ta theo học đại nho đương thời, văn chương của ta tuyệt diệu vô song. Nếu ta không phải Trạng Nguyên thì còn là ai được nữa? Đúng vậy, học vấn của Phương huynh luôn là đệ nhất, luôn được phu tử khen ngợi. Tài Trạng Nguyên này há có thể thuộc về ai khác sao? Chẳng phải chỉ cần viết văn hay là có thể làm Trạng Nguyên sao? Trạng Nguyên còn phải biết bàn luận thời thế, chính sách vì muôn dân an cư lạc nghiệp. Phương Khiếu, ngươi xứng sao? Kiếp trước ta cũng từng nghĩ Phương Khiếu có tài làm Trạng Nguyên, nhưng thực tế khi hắn xử lý chính vụ cũng giống như bài văn của hắn vậy, chỉ có vẻ ngoài mà không có thực chất. Tốt lắm. Thì ra ngươi căn bản không phải Trạng Nguyên. Ta thật sự là... Vậy tại sao công chúa? Chẳng phải hoàng bản chưa được công bố sao? Ta và Phúc An công chúa tình cảm dạt dào. Nàng ấy chắc là sợ các học tử khác có ý kiến nên cố tình diễn một màn kịch mà thôi. Lời này có thật không? Chắc chắn là thật. Để hoàng bản hạ xuống, lúc đó ngươi chẳng phải sẽ biết sao? Được, vậy đợi khi hoàng bản hạ xuống, nếu ngươi không phải Trạng Nguyên, không thể trả ngân lượng, thì ngươi chết chắc. Dân. Chỉ biết dùng vũ lực. Tên thô lỗ nhà ngươi đợi bổn công tử lên làm Trạng Nguyên. Nhậm chức, việc đầu tiên là trị tội ngươi. Công chúa, ta biết nàng đang lo sợ người khác nói nàng thiên vị, tư thông, nên mới cố tình tránh hiềm nghi với ta. Chỉ là thực lực của ta ai ai cũng thấy. Việc ta trở thành Tân Khoa Trạng Nguyên là điều đương nhiên. Ta đã nói Trạng Nguyên không phải ngươi, không phải ta. Chẳng lẽ là tiểu tử bên cạnh nàng chỉ biết cày ruộng kia sao? Các vị, đợi hoàng bản hạ xuống, xin mọi người cùng chứng kiến, xem Phương mổ ta có phải là Tân Khoa Trạng Nguyên không? Hoàng bản đến. Hoàng bản đến. Thái giám đến thật đúng lúc. Giờ đây có thể chứng minh cho mọi người thấy ta chính là Trạng Nguyên rồi. Phúc An công chúa, hoàng bản đã được mang tới. Xin hỏi công chúa muốn tự mình dán bản hay để người khác thay mặt? Công chúa, để tại hạ làm đi. Đứng dậy. Khoan đã. Việc yết bản vàng khoa cử là chuyện của văn nhân, sao có thể để một kẻ thô lỗ chưa từng đọc sách qua dán bản? Ngươi nói ai không biết chữ? Ông nội ngươi đây biết chữ nhiều lắm đấy. Dù có biết chữ nhiều hơn nữa cũng chỉ là kẻ thô phu không thông văn chương. Ngươi, mọi người xem, có đồng ý để hắn ta dán bản không? Không đồng ý. Ta thấy nhất định phải là Phương huynh đây. Người có tài Trạng Nguyên mới xứng đáng dán bản. Đúng vậy, biểu ca là Trạng Nguyên, lẽ ra phải do đích thân biểu ca dán bản mới phải. Ngưu phó quan, vì mọi người đều chỉ đích danh Phương công tử, vậy cứ để Phương công tử dán bản đi. Ngươi phải suy nghĩ cho kỹ. Một khi đã dán bản mà Trạng Nguyên không phải ngươi, ngươi sẽ thực sự trở thành trò cười cho thiên hạ. Tiêu Lệnh Lam, dù hôm nay là yến tiệc Trạng Nguyên, ta đưa y đến, đều là lỗi của ta. Quá mong mỏi được tận mắt chứng kiến biểu ca trở thành Trạng Nguyên. Nếu sớm biết sẽ gây ra chuyện thị phi hôm nay, ta đã không đến rồi. Y, muội không có lỗi, lỗi là ở nàng ta. Ghen tuông mà không biết phân biệt thời thế. Nàng càng ghen tuông, càng khiến bản thân trông giống hề hề hơn. Chư vị, hãy mở to mắt mà nhìn cho kỹ, xem Trạng Nguyên rốt cuộc có phải là Phương Khiếu ta đây không? Cái này, sao lại thế này? Tân Trạng Nguyên, sao lại thế này? Tân Tán. Tân Tán. Sao có thể như vậy? Công chúa, hoàng thượng phái người truyền chỉ cho Tân Khoa Trạng Nguyên. Tân Khoa Trạng Nguyên Tân Tán, mau tiếp chỉ. Thần xin nhận chỉ. Tân Khoa Trạng Nguyên Tân Tán, văn học uyên bác, thông thạo việc nông chính thủy lợi, thánh thượng đặc biệt phong làm đại tư nông, phối hợp cùng bộ hộ tổ chức lễ tịch điền, khâm thự. Thần cúi tạ ân điển của hoàng thượng. Tân Ái Khanh, chớ để bổn cô và phụ hoàng thất vọng. Thần nhất định không phụ kỳ vọng. Hãy đứng dậy đi. Huynh đệ Tân là Trạng Nguyên Lang. Vậy còn huynh Phương, sao trên bảng vàng lại không có tên huynh? Trước đây tự cho mình là Trạng Nguyên, không ngờ ngay cả tên trên bảng vàng cũng không có. Thật là mất mặt quá lớn.
Không thể nào, không thể nào. Ta đã được hoàng thượng tán thưởng. Sao trên bản vàng này lại không có tên ta? Tiêu Lệnh Lam, chắc chắn là do ngươi giở trò để ta phải khuất phục, cố ý tráo đổi bản vàng, có phải không? Càng rỡ. Bản vàng là do hoàng thượng thân phê. Ngươi đang nghi ngờ thánh thượng sao? Công chớ hiểu lầm. Tại hạ không hề nghi ngờ. Chỉ là tại hạ văn tài học thức đều hơn người khác. Vậy sao trên bản lại không có tên ta? Với những việc ngươi đã làm hôm trước, hoàng thượng giữ lại mạng ngươi đã là vô cùng khai ân rồi. Còn muốn làm Trạng Nguyên sao? Giải thích nhiều lời với hắn làm gì? Bổn cô đã mời Trạng Nguyên Lan dùng tiệc, đã đến lúc hồi cung rồi. Ngư phó quan, thanh toán sổ sách. Dân. Hảo nhà ngươi. Thì ra Trạng Nguyên không phải là ngươi. Trả lại gà chọi của ta. Phương công tử, chi phí hôm nay tại Thanh Phượng Lâu, ngài muốn thanh toán thế nào? Tiêu Lệnh Lam, ta cảnh cáo ngươi, ngươi mà không mau thanh toán bạc trắng, ta sẽ nổi giận đó. Ngươi nổi giận rồi sao? Ta thật là sợ hãi quá đi thôi. Biết sợ rồi sao? Vậy còn không mau thanh toán đi. Ngươi đừng giận mà, ta lập tức thay ngươi thanh toán. Suýt chút nữa quên mất. Hôm nay ta không mang đủ ngân lượng. Ngươi đùa ta sao? Phương công tử, tổng chi phí hôm nay không phải là một con số nhỏ đâu. Hay là ngươi cứ ở đây chờ, ta đi lấy bạc về cho ngươi. Vậy mau đi đi. Ngươi chờ đó, ta đi ngay đây. Đi. Đi, chẳng có gì đáng xem đâu. Khoan đã. Đứng lại. Trước khi thanh toán xong, ngươi không được đi đâu cả. Ta sẽ không thiếu bạc của ngươi đâu. Công chúa coi trọng ta như vậy, bạc sẽ sớm được mang tới thôi. Chuyện gì thế này? Trời đã khuya thế này rồi. Sao? Người của công chúa vẫn chưa tới vậy. Chắc là có việc gì đó bị trì hoãn rồi. Làm gì có chuyện trì hoãn đến khuya thế này. Ta thấy công chúa đây chẳng muốn mang bạc đến chuộc ngươi đâu. Tên tỷ tử nhà ngươi đã ăn mất con gà chọi thường thắng tướng quân của ta, lại còn khiến tất cả gà chọi của ta đều không còn. Bây giờ ta đã tay trắng rồi. Ngươi muốn làm gì? Đương nhiên phải để ngươi đền mạng bằng máu rồi. Ta cảnh cáo ngươi, đừng động vào ta. Nếu để công chúa biết chuyện, chắc chắn sẽ không tha cho ngươi đâu. Ta khinh. Nếu công chúa thật sự để tâm đến ngươi, đã sớm mang ngân lượng tới chuộc ngươi rồi. Ta thấy nàng rõ ràng đang đùa giỡn ngươi thôi. Bây giờ ta sẽ chặt đứt đôi tay này của ngươi. Dừng tay. Không được. Các ngươi đang làm gì vậy? Ngươi là người bên cạnh công chúa phải không? Công chúa có phải sai ngươi mang ngân phiếu tới chuộc ta không? May mà ta đến kịp lúc. Công chúa quả thực đã sai ta mang tiền tới. Thấy chưa? Ta đã sớm nói rồi. Công chúa không thể nào bỏ mặc ta. Ngân phiếu? Ngân phiếu gì cơ? Đây là thứ công chúa sai ta đưa cho ngươi. 2 văn tiền. Tiểu thư Tiêu Lệnh Lam đối với Phương Hiếu sao thái độ lại thay đổi lớn đến vậy? Chuyện có biến rồi. Công chúa rõ ràng biết ta cần mấy vạn lượng, lại mang 2 văn tiền tới làm gì? Chuyện này ư? Công chúa cũng đã nói mỗi một khoản tiền của nàng đều có việc gấp, có thể từ nơi thị ho vào gáy mà gom góp được 2 văn tiền cho Phương công tử đã là vô cùng khó khăn rồi. Phương công tử, ngươi nhất định phải ghi nhớ ân tình của công chúa đối với ngươi. Ngươi xem, bao nhiêu bạn đồng môn kia có ai chịu quay lại mang tiền cho ngươi không? Chỉ có công chúa nhà ta là tốt bụng như vậy. Nhưng mà 2 văn tiền này thì làm được gì chứ? Ít nhất nó cũng giúp ngươi trừ đi 2 văn tiền nợ. Thôi được, tiền đã giao. Xin cáo từ. Khoan đã, quay lại. Chưa đưa tiền mà đã muốn đi sao? Ta đã đồng ý chưa? Ngươi nhầm rồi. Người kia có thù với ta. Hắn đã nuốt sạch ngân phiếu công chúa đưa cho ta. Ngươi còn muốn lừa gạt ta sao? Lần này e rằng không ai cứu được ngươi nữa. Tam ca, ngân phiếu đã được đưa tới. Vừa rồi có người mang ngân phiếu tới, nói là muốn chuộc 2 người bọn họ. Thật sao? Chuyện này sao có thể là giả? Phương công tử, ngươi và vị tiểu thư này có thể rời đi rồi. Đi. Tiêu Lệnh Lam dù tỏ ra vô tình đến mấy, cuối cùng không phải vẫn ngoan ngoãn mang bạc tới cho ta sao? Ta biết mà, nàng ấy không thể rời xa ta. Biểu ca, có khả năng nào số bạc này không phải do tỷ tỷ gửi tới không? Không thể nào, ngoài nàng ấy ra thì còn ai nữa? Người chịu đưa cho ta nhiều bạc như vậy? Ta đã sớm nhìn thấu nàng ấy rồi. Miệng lưỡi nói muốn giữ khoảng cách với ta, nhưng hành động lại luôn nghĩ cho ta. Căn trạch ở vị trí đắc địa này, 3 vào 3 ra, vẫn còn giữ lại cho ta. Ngươi, sao ngươi lại ném hết đồ đạc của ta ra ngoài? Phương công tử, công chúa đã dặn dò bảo ta đuổi ngài ra khỏi đây. Cái gì? Tiêu Lệnh Lam, sao nàng đột nhiên lại đuổi ta đi? Nô tài này không rõ. Nghe nói công chúa định nhường căn trạch này cho một vị công tử khác ngụ cư. Công tử khác? Biểu ca, chẳng lẽ tỷ tỷ đã để ý người khác rồi sao? Không thể nào. Nàng ấy theo đuổi ta 3 năm ròng, sao có thể đột nhiên thay lòng đổi dạ? Tân công tử,
Ta ở đây có một căn trạch, thiết bị đầy đủ, cảnh sắc lại tươi đẹp. Ta xin tặng lại cho ngươi. Đa tạ công chúa. Tiêu Lệnh Lam, vì sao nàng lại đem phủ đệ của ta cho hắn ở? Phủ này là tư sản của bổn cô. Bổn cô muốn tặng cho ai? Chẳng lẽ còn cần giải thích với ngươi sao? Ngươi thừa biết ta xuất thân hàn môn, giờ khắc này lại đuổi ta ra ngoài, bảo ta đi đâu mà ở? Phương huynh hôm nay tại Thanh Phượng Lâu tiêu tiền như nước, phung phí vô độ. Sao thế? Giờ lại thành hàn môn rồi sao? Câm miệng. Giữa ta và nàng chưa đến lượt ngươi xen vào. Tiêu Lệnh Lam, đêm nay nếu nàng không cho ta một lời giải thích, chúng ta coi như triệt để tan dở. Chuyện này quả thật là do ta suy xét chưa chu toàn. Hay là thế này đi, ta cho người sắp xếp lại chỗ ở cho ngươi, được không? Thế này thì còn nghe được chút. Ngưu phó quan, mau sắp xếp cho Phương công tử và Liễu tiểu thư một nơi ở mới. Công chúa, hai người họ vật hợp theo loài, người hợp theo nhóm. Bổn cô ở phía Nam Thành có một phủ đệ rộng chừng 4 mẫu đất, rất thích hợp cho họ cư ngụ. Dân, đi thôi. Hai vị. Phủ đệ 3 cửa vào 3 sân lớn đã cho tân tán, quay lưng lại cho ta một phủ đệ lớn hơn. Tiêu Lệnh Lam, để lấy lòng ta quả là tốn không ít tâm cơ nhỉ. Biểu ca, sao nơi này lại có mùi lạ thế? Sao lại hôi thối thế này? Này, còn bao lâu nữa mới tới? Sắp đến nơi rồi. Chính là nơi này. Ngươi bảo chúng ta ở chuồng heo sao? Ngươi bảo chúng ta ở chuồng heo sao? Tiêu Lệnh Lam, rõ ràng là bảo ngươi đưa chúng ta. Ngươi nói là phủ đệ rộng 4 mẫu đất mà lại dương đông kích tây, dẫn chúng ta đến chuồng heo. Ngươi không sợ công chúa trách phạt sao? Đây chính là phủ đệ 4 mẫu đất của công chúa sao? Ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Công chúa ở thành Nam chỉ có một nơi, là trang trại nuôi heo rộng 4 mẫu đất. Ngưu tầm ngưu, mã tầm mã, hai ngươi. Lời công chúa nói quả thật thâm sâu khó lường. Ngươi đang ám chỉ chúng ta sao? Chỉ có thể bầu bạn cùng heo sao? Biểu ca, hắn ta quá đáng lắm rồi. Đây là do chính ngươi tự suy diễn đó thôi, ta đâu có nói vậy. Dù sao thì heo còn có giá trị để ăn. Hai ngươi. Thôi được, đất đã dẫn đến nơi rồi. Thích ở thì ở, không thích thì cút đi. Biểu ca, bây giờ phải làm sao đây? Thật là vô lý hết sức. Chúng ta đi thôi. Biểu muội, trời sắp mưa rồi. Hay là chúng ta tối nay cứ tạm trú ở đây đi. Hút đi, hút đi. Biểu ca, tỷ tỷ, nàng rốt cuộc là có ý gì vậy? Sao lại sỉ nhục chúng ta như thế? Tiêu Lệnh Lam, ngươi dám đối xử với ta bạc bẽo như vậy sao? Không được, ta phải đi tìm nàng ta hỏi cho ra lẽ. Tiêu Lệnh Lam, Tiêu Lệnh Lam, ngươi mở cửa, đừng trốn trong đó nữa. Ta biết ngươi nghe thấy mà. Mở cửa. Ồn ào quá. Ai thế này? Sao người lại hôi thối thế kia? Phương công tử. Tiêu Lệnh Lam, có phải ngươi cố ý bắt ta ở chuồng heo không? Tiêu Lệnh Lam, có phải ngươi bắt ta ở chuồng heo không? Ngươi không có chỗ ở, ta mới tốt bụng tiền cho ngươi một nơi nương náu. Chuồng lợn cũng có thể che mưa chắn gió, chẳng phải vẫn tốt hơn ngươi phải ngủ ngoài đường sao? Ngươi Lệnh Lam, ngươi vẫn vì Y Y mà ghen tuông, phải không? Ghen tuông, ta biết. Ta cố tình cưới Y Y để ngươi phải ghen tức. Ngươi làm những điều này chẳng qua cũng chỉ muốn ta phải khuất phục. Được thôi, ta sẽ như ngươi mong muốn. Ta có thể không cưới Y Y làm chính thê, chỉ nạp nàng làm thiếp. Ta còn tưởng Phương công tử đã thay đổi tính nết, ai ngờ vẫn cố chấp không chừa. Muốn làm phò mã lại còn muốn nạp thiếp. Câu kia nói thế nào nhỉ? Đã làm kỹ nữ còn muốn dựng bia lập đền, vừa làm vừa muốn danh tiếng. Ngươi Tiêu Lệnh Lam, Y Y là nữ tử khuê cát, làm thiếp đã là ủy khuất nàng rồi. Ngươi còn muốn thế nào nữa? Theo ý của Phương công tử, ta còn phải cảm tạ ân đức của ngươi sao? Đáng tiếc, bản công chúa không có sở thích chung chồng với người khác. Phương công tử xin mời về đi. Khoan đã, Phương công tử còn có việc gì? Ta có thể không nạp Y Y,
Phương công tử chẳng phải rất yêu biểu muội sao? Giờ ngay cả biểu muội cũng không cần nữa. Ta đã sớm nên hiểu rõ, chúng ta là dân thường, làm sao đấu lại được với người hoàng gia như các ngươi. Tiêu Lệnh Lam, y cô khổ không nơi nương tựa, chỉ có thể trông cậy vào ta. Ta có thể không nạp nàng, nhưng ngươi phải mua cho nàng một căn nhà để ta có thể thỉnh thoảng qua lại chăm sóc nàng. Chỉ cần ngươi đồng ý, ta sẽ thành hôn với ngươi. Ai muốn thành hôn với phu nhân của ta? Ai muốn cưới phu nhân của ta? Phu quân, phu quân, chàng đã về rồi sao? May mắn không phụ sự kỳ vọng. Tiêu Lệnh Lam, nàng gọi hắn là phu quân. Công chúa, năm đó gả cho ta, chẳng lẽ ngươi không biết? Chẳng phải lúc đó hai người chỉ là kết hôn giả thôi sao? Tiêu Lệnh Lam, nàng lúc đó chỉ là diễn trò để chọc giận ta, phải không? Ai cùng ngươi diễn trò chứ? Ta và chàng đã từng bái thiên địa làm phu thê. Ta không tin nàng không thể nào gả cho hắn được. Giờ thì tin rồi chứ? Không thể nào. Rõ ràng nàng đã nói phi ta không gả. Ta nói này Phương công tử, ngươi đầu óc có bệnh chăng? Một kẻ không gia thế, không tài năng, chỉ là một tên cỏ rác vô dụng, làm sao xứng làm phu quân ta? Tuy nhiên, dung mạo thì cũng tạm được. Nếu ngươi chịu cầu xin bổn cô, biết đâu bổn cô có thể cho ngươi làm một vị thị quân. Thị quân? Tiêu Lệnh Lam, ngươi muốn ta làm thiếp của ngươi sao? Sao ngươi có thể sỉ nhục người khác như vậy? Khi ngươi muốn bổn cô làm bình thê, sao ngươi không thấy bị sỉ nhục? Giờ bổn cô mở lời muốn ngươi làm thiếp, lại thành sỉ nhục ngươi sao? Nam nhân và nữ nhân sao có thể giống nhau được? Tiêu Lệnh Lam, ngươi cứ chờ đó cho ta. Nàng muốn hắn làm thị quân của nàng sao? Hoắc tướng quân, vừa rồi ta chỉ là muốn chọc giận hắn thôi. Dù hắn có đồng ý, ta cũng sẽ không đồng ý đâu. Thật đó, ta chỉ cần một phò mã là đủ rồi. Nàng xem, đây là gì? Thuốc. Chàng thật sự lấy được rồi sao? Đi, chúng ta lập tức đi dâng thuốc cho phụ hoàng. Được. Phụ hoàng, Thái y, chuyện này. Chúc mừng công chúa, hoàng thượng đã thổ ra được khối huyết ứ này. Bệnh tình đã không còn đáng ngại, chỉ chốc lát nữa là tỉnh lại thôi. Tạ ơn trời đất, phụ hoàng cuối cùng cũng không sao rồi. Có Tân Lang rồi mà quên cả phụ hoàng sao? Phụ hoàng, hoàng thượng, cả nhà chúng ta hà tất phải câu nệ lễ nghi. Hoàng thượng, lần này Di thần đi tìm thuốc, còn phát hiện ra một chuyện trọng yếu. Ngài trúng phải cung đình bí độc của Đại Tề. Việc trúng độc lần này rất có thể là do Tề quốc giở trò. Chẳng trách bệnh tình của trẫm lại đến đột ngột như vậy. Thì ra là do kẻ gian hãm hại. Tề quốc, kiếp trước, sau khi ta thành thân với Vương Khiếu, phụ hoàng dưỡng bệnh, giao phó chính sự cho ta tập làm quen. Vương Khiếu và Liễu Y Y cấu kết với Tề quốc, chẳng mấy chốc đã công phá hoàn thành. Bệnh tình của phụ hoàng có liên quan đến Vương Khiếu và Liễu Y Y chăng? Phụ hoàng, hiện tại người Tề quốc chỉ biết ngài trúng độc, nhưng lại không hay độc đã được giải. Chi bằng chúng ta hãy giấu kín tin ngài đã khỏi bệnh, lấy cớ Nhi thần trúng độc để tìm kiếm giải dược, xem thử bước tiếp theo của bọn chúng là gì. Được thôi, chuyện này cứ giao cho con xử lý. Tiêu Lệnh Lam trúng độc rồi sao? Trúng độc thì tốt. Tiêu Lệnh Lam, ngươi dám sỉ nhục ta như thế, trúng độc cũng là đáng đời ngươi. Biểu ca, người thực sự trúng độc là hoàng thượng, không phải nàng ấy. Hoàng thượng trúng độc. Vậy tại sao Tiêu Lệnh Lam? Hoàng thượng là gốc rễ của một quốc gia, nếu để tin ngài trúng độc bị truyền ra ngoài, chắc chắn sẽ khiến cả nước chấn động. Tỷ tỷ nàng ấy là mượn cớ bản thân trúng độc thôi, vì hoàng thượng tìm thuốc giải. Thì ra là vậy. Y Y, làm sao muội biết được? Là người của Tề quốc đã nói cho muội biết. Tề quốc? Y Y, Tề quốc và Đại Lương là kẻ thù truyền kiếp, không đội trời chung. Sao muội lại có thể liên hệ với người Tề quốc? Nếu bị người ngoài biết được, muội sẽ mất mạng đấy. Biểu ca, đối với chúng ta, Tề quốc là bạn chứ không phải địch. Mấy hôm trước, chúng ta bị giam ở Thanh Phượng Lâu, chính là người Tề quốc đã dùng ngân lượng chuộc chúng ta ra. Người đưa bạc chẳng phải là Tiêu Lệnh Lam sao?
Tiêu Lệnh Lam đã đối xử với biểu ca như vậy, lại còn giam giữ mẫu thân của chúng ta nữa, sao có thể cứu chúng ta? Hiện tại chỉ có nương tựa vào Tề quốc, chúng ta mới có đường sống. Nhưng mà biểu ca, sự việc đã đến nước này, ta cũng không giấu chàng nữa. Ta đã mang thai con của chàng rồi. Y, muội có thai rồi sao? Tiêu Lệnh Lam luôn nhắm vào chúng ta. Dưới sự áp chế của nàng ta, chúng ta khó lòng ngẩng đầu lên được. Biểu ca, ta không muốn con sinh ra lại phải sống trong cảnh khốn cùng. Nhưng nếu chúng ta quy thuận Tề quốc, tiêu diệt Đại Lương, sau này chúng ta sẽ có vinh hoa phú quý hưởng mãi không hết. Chúng ta nên giúp họ như thế nào đây? Tiêu Lệnh Lam vì sự ổn định của quốc gia đã tìm mọi cách che giấu tin tức hoàng thượng bị trúng độc. Nếu hoàng thượng băng hà, đất nước này ắt sẽ đại loạn. Thiên Sơn Liên mà Tiêu Lệnh Lam tìm kiếm và cây độc liên trong tay ta giống hệt nhau. Chỉ cần hoàng thượng dùng phải, ắt sẽ chết không nghi ngờ gì nữa. Chàng muốn ta mưu sát quân Dương sao? Biểu ca, vì mẫu thân của chàng và hài nhi trong bụng, việc này là để tự bảo toàn thân thôi. Ý của ngươi là phương thuốc này có thể giải độc cho cô? Lệnh Lam, gần đây ta nghe tin muội bị trúng độc, thật sự lo lắng đến chết đi sống lại, cho nên ta mới phải dốc hết tâm sức tìm ra giải dược cho muội. Mấy hôm trước ta đối xử với ngươi như vậy, ngươi lại không trách cứ ta, ngược lại còn tìm được giải dược cho ta. Lệnh Lam, mâu thuẫn giữa ta và muội chẳng qua chỉ là chuyện tình cảm riêng tư. Thế nhưng muội là công chúa duy nhất của Đại Lương, tương lai còn phải kế thừa ngai vàng. Nếu thân thể của muội có điều bất trắc, toàn thể bách tính Đại Lương ta đều sẽ chịu liên lụy. Xin tỷ tỷ hãy coi trọng sức khỏe, sớm ngày dùng thuốc. Các ngươi thật sự rất có lòng. Vậy nếu đã như vậy, bổn cô cũng không giấu giếm các ngươi nữa. Ngươi bị trúng độc không phải là ta, mà là phụ hoàng. Các ngươi dâng thuốc cho phụ hoàng, đợi phụ hoàng có chút chuyển biến tốt, nhất định sẽ ban thưởng hậu hĩnh cho các ngươi. Chuyện ban thưởng thì không cần đâu ạ. Có thể vì hoàng thượng phân ưu là bổn phận của vi thần. Tốt, nếu đã như vậy, chúng ta hiện giờ hãy lên đường thôi. Lệnh Lam, chúng ta đi đâu vậy? Đương nhiên là vào cung để giải độc cho phụ hoàng. Đợi phụ hoàng tỉnh lại, sẽ lập tức ban thưởng cho các ngươi. Cái này không được. Trong cung toàn là người của bọn chúng. Nếu tiến cung, phụ hoàng dùng thuốc xong, ta và biểu muội chắc chắn sẽ mất mạng. Kháng cự đến vậy sao? Phương thuốc này chẳng lẽ là giả sao? Không phải, phương thuốc này chắc chắn là thật. Chỉ là chúng ta chỉ là dân thường, không thể cứ thế lặng lẽ tiến cung. Chẳng phải đây là hành động vượt quyền sao? Phải, hay là chúng ta tạm thời đừng đi thì hơn. Đúng vậy, chỉ cần hoàng thượng bình an vô sự, đó chính là phúc phận lớn nhất của bầy tôi. Ân thưởng gì đó căn bản chẳng quan trọng. Tốt, nếu các ngươi đã coi nhẹ danh lợi đến vậy, thì thang thuốc này chỉ đành để ta đích thân mang đến vậy. Vậy chúng thần xin cáo lui trước. Biểu muội, nàng đã có thể liên lạc được với người của Tề quốc, cớ sao chúng ta vẫn phải sống trong chuồng heo thế này? Chẳng phải là để Tiêu Lệnh Lam lơ là cảnh giác sao? Tính toán thời gian, hoàng thượng hẳn đã băng hà rồi. Biểu ca, người có muốn đích thân phá vỡ hoàng thành, bắt giữ Tiêu Lệnh Lam không? Ta, hoàng thành có bao nhiêu cấm vệ quân, lại còn có Hoắc Minh Giật bách chiến bách thắng trấn thủ, làm sao ta có thể làm được chứ? Sợ gì chứ? Ta đã liên lạc được với các mật thám của Đại Tề, họ có cách đối phó với Hoắc Minh Giật. Đến lúc đó, Hoắc Minh Giật không còn, việc hạ gục cấm vệ quân hoàn thành chẳng khác nào lật bàn tay. Người đến rồi. Sao lại là ngươi? Chủ tử, trước đây có đắc tội, chỉ là để ruồng bỏ Hoắc tướng quân và công chúa thôi. Giờ thời cơ đã chín mùi, chúng ta rốt cuộc có thể thành tựu đại nghiệp rồi. Chủ tử, ngài đây là vì sao? Ngươi là tâm phúc của Hoắc Minh Giật, ta không thể tin ngươi. Chủ tử, thân phận mật thám rất nhạy cảm. Nếu ta không mạo hiểm làm tâm phúc của Hoắc Minh Giật, e rằng đã sớm bị phát hiện và giết chết rồi. Tất cả những điều này của ta, tất cả đều là hy sinh vì đại nghiệp. Những hy sinh ấy, y
Ta thấy lời hắn nói có lý. Ẩn mình bên cạnh Hoắc Minh Giật làm gián điệp, nếu ngay cả các ngươi cũng không lừa được, thì làm sao lừa được Hoắc Minh Giật? Tốt, hãy giúp ta làm một việc, ta sẽ tin tưởng ngươi. Tùy theo chủ tử sai khiến, ngày mai giờ thân, ngươi hãy dẫn Hoắc Minh Giật ra khỏi thành, về phía Tây Giao. Vâng. Giờ thân, Tây Giao ngoài thành. Tướng quân, bọn họ e rằng có âm mưu nhắm vào ngài. Ngài tuyệt đối không thể đi. Nếu không đi, chẳng phải sẽ không thể lấy được lòng tin của họ sao? Kế hoạch của công chúa sẽ bị rối loạn. Chuẩn bị vài chục binh mã, ngụy trang thành dân thường. Giờ thân xuất phát. Vâng. Hỡi các tráng sĩ, theo ta xuất phát. Rõ. Phu quân, chuyến đi lần này nhất định phải bình an trở về. Tuyệt đối sẽ không để công chúa phải đợi chờ vô ích. Tây Giao hoa đào đang nở rộ, chờ phu quân trở về sẽ cài lên tóc thiếp một cành đào. Hắn ta thật sự đã ra khỏi thành rồi sao? Ngươi đã dùng lý do gì khiến hắn ra khỏi thành vậy? Ta nói Tây Giao hoa đào nở rộ, công chúa yêu thích hoa đào, thế là hắn đi hái hoa. Không ngờ vị Hoắc tướng quân mà mọi người đều kính sợ lại là một kẻ si tình đến vậy. Tiêu Lệnh Lam, chủ tử, vì sao ngài lại bảo ta dẫn Hoắc Minh Giật về hướng đó? Đại tề ở phía đó đã dâng sẵn thiên la địa võng, dẫn theo hơn 10 tên nô bộc đi đó, chẳng khác nào tự tìm cái chết. Nhưng Hoắc Minh Giật võ công siêu phàm, thường nhân căn bản không thể tóm được hắn. Ngươi là thường nhân. Ta nói cho ngươi biết, Hồ Liệt tướng quân đang dẫn đại quân ngay tại đó, nghiêm trận chờ đợi. Dù cho Hoắc Minh Giật kia lợi hại đến mấy cũng đành bó tay. Song quyền đang địch tứ thủ, đừng hòng sống trở về. Chủ tử quả là trí mưu vô song, tính toán không sót một ly. Được rồi, Hoắc Minh Giật đã rơi vào bẫy rồi, chuẩn bị đi. Tiếp theo chúng ta phải làm chuyện lớn. Chủ tử, chuyện gì vậy? Vào cung tạo phản. Tạo phản? Đúng vậy, hoàng thượng đã băng hà. Lúc này không khởi nghĩa, còn đợi đến bao giờ? Nhưng lỡ như chúng ta bị phát giác thì sao? Công chúa đang lo liệu tang lễ. Tình cảm với công chúa và biểu ca ai mà chẳng hay biết. Hơn nữa có người dẫn đội. Sợ cái gì? Vâng. Phương Khiếu, Liễu Y Y xin đến viếng tang. Hoàng thượng, hoàng thượng, các ngươi đến làm gì? Lệnh Lam hoàng thượng băng thệ, nàng phải nén bi thương, tiết chế cảm xúc chứ. Hoàng thượng, ngài anh minh thần võ, yêu thương Lệnh Lam, sao nỡ lòng nào bỏ lại Lệnh Lam mà đi chứ? Hoàng thượng, Lệnh Lam, hoàng thượng băng hà, cả nước đều thương tiếc. Thật là một đại hỷ sự khiến thiên hạ cùng chung vui mừng. Ngươi nói gì? Thiên hạ cùng chung vui? Tỷ tỷ, muội biết hoàng thượng qua đời, tỷ rất đau buồn, nhưng muội và biểu ca lại vô cùng vui mừng. Tiêu Lệnh Lam, ngươi làm gì vậy? Đây là tang lễ của phụ hoàng ta, các ngươi lại mặc đồ đỏ áo xanh, đây là đại bất kính. Ta đánh người ta thì sao? Đại bất kính? Xem ra ngươi vẫn chưa nhận rõ tình hình hiện tại. Ngươi thật sự nghĩ rằng chúng ta đến đây để viếng tang chứ? Ngươi nói ta đại bất kính, ta cho ngươi thấy thế nào mới là đại bất kính thực sự. Ngươi, giang sơn của đại lương các ngươi cũng nên như tấm bài vị này mà tan rã tứ phân ngũ liệt. Đừng. Người đâu? Bắt hai tên kia lại cho ta. Tuân lệnh. Tiêu Lệnh Lam, ngươi không lẽ nghĩ rằng bọn họ thật sự nghe lời ngươi sao? Công chúa, xin người đừng hồ đồ nữa. Vương công tử và Liễu tiểu thư hảo tâm đến viếng,
Ngươi lại sai vi thần bắt giữ họ, xin thứ cho vi thần không thể nghe lệnh người. Ngươi cũng bị bọn chúng mê hoặc rồi sao? Nói gì mà mê hoặc, hắn vốn dĩ là người của đại tề ta, Tiêu Lệnh Lam. Muốn trách thì trách ngươi, tự mình nhìn người không rõ, để vị trí quan trọng như cấm vệ quân giao cho người ngoài. Đại tề, Phương Khiếu, ngươi có còn nhớ mình là dân Đại Lương không? Thông đồng với địch, phản quốc, ngươi không sợ bị trời phạt sao? Trời, giết vua ta còn dám làm, ta sợ cái gì thiên phạt? Không đúng. Nói một cách nghiêm túc, hoàng thượng là do chính ngươi giết chết. Ngươi còn chưa biết sao? Cái độc hại chết ngài ấy chính là do ngươi tự tay đưa ra đó. Bông sen thiên sơn kia quả nhiên có vấn đề, tỷ tỷ. Đó không phải là thiên sơn liên, mà là độc liên. Người trúng độc ăn vào sẽ cảm thấy vạn kiến bò khắp tim gan, giãy dụa mà chết trong đau đớn. Tỷ tỷ, lúc hoàng thượng băng hà chắc hẳn rất đau đớn lắm nhỉ? Tiêu Lệnh Lam, đa tạ nàng đã giúp ta một tay. Bên đại tề đã hứa với ta, chỉ cần giết chết hoàng đế Đại Lương, đó chính là công lao trời biển. Sau này cao quan hậu lộc, vinh hoa phú quý đều là của ta. Thế nào? Cảm giác tự tay sát hại phụ hoàng của mình ra sao? Hai tên cẩu tặc này phản bội quốc gia của mình, hãm hại quốc quân, đầu quân cho kẻ địch. Chẳng lẽ các ngươi không có chút lòng biết hổ thẹn nào sao? Ta hổ thẹn điều gì? Tất cả đều tại ngươi. Nếu năm đó ngươi chịu gả cho ta, để hoàng thượng phong ta làm trạng nguyên, ta há lại phải đầu quân cho đại tề sao? Tất cả là do ngươi bức ép, là lỗi của ngươi. Ta chưa từng thấy kẻ nào dày mặt đến thế. Những năm qua, ta đã phái bao nhiêu danh sư đại nho dạy dỗ ngươi, nhưng ngươi vẫn không thông văn chương. Ngươi cũng xứng làm trạng nguyên sao? Ngươi sủng ái biểu muội, dẫm lên thể diện của ta mà nạp thiếp. Ta đường đường là công chúa, tại sao phải gả cho ngươi? Ngươi công chúa quả là giỏi ăn nói, nhưng chẳng bao lâu nữa Đại Lương sẽ bị đại tề tiêu diệt. Ngươi chẳng mấy chốc sẽ trở thành một công chúa vong quốc. Tuy nhiên, để tình dung sắc của nàng còn tạm được, ta có thể thưa với đại tề hoàng đế, để ngươi làm nha hoàn rửa chân cho ta. Ngươi cũng xứng chạm vào ta sao? Đã đến nước này rồi, ngươi còn giả vờ làm gì nữa? Đợi đến khi ngươi làm nha hoàn rửa chân cho ta, ngươi sẽ phải cầu xin ta chạm vào ngươi. Nha hoàn rửa chân, ngươi thật sự dám nghĩ? Tiêu Lệnh Lam, ngươi hãy nghĩ cho kỹ. Ngươi hiện giờ là công chúa của một nước đã mất, còn tưởng rằng những là công chúa cao cao tại thượng sao? Có thể để ngươi làm nha hoàn rửa chân đã là phúc phận của ngươi rồi. Đúng vậy, tỷ tỷ, tuy làm nha hoàn rửa chân thì thân phận thấp hèn, nhưng mà ít nhất cũng là một đường sống sót. Cô còn phải cảm ơn chàng nữa. Biết điều là tốt. Nhìn xem Y của chúng ta thật là thấu tình đạt lý biết bao. Lúc trước ngươi gây khó dễ cho Y, không cho nàng làm thiếp chính, giờ nàng vẫn còn nghĩ đường sống cho ngươi. Y mới thật sự có phong thái của chính thất. Ngươi bây giờ căn bản không có tư cách để lựa chọn. Biểu ca, hiện tại thiếp đã mang thai, đợi tỷ tỷ vào phủ làm nha hoàn rửa chân, có thể để nàng ấy đến hầu hạ thiếp được không? Tỷ tỷ sẽ không từ chối chứ? Nàng ấy dựa vào đâu mà không đồng ý? Những chuyện nàng ấy đã làm với ngươi trước đây khiến ngươi mất hết thể diện. Đây là cơ hội để nàng ấy chuộc tội. Một công chúa sắp mất nước, đáng thương như vậy, có gì ghê gớm đâu. Chỉ bằng hai người các ngươi đứng đây nói khoác lác mà muốn dọa được cô sao? Ngư phó quan nghe theo lời các ngươi thì sao? Kinh thành có trọng binh canh giữ, chắc chắn đã phát hiện ra điều bất thường. Việc cô có làm công chúa mất nước hay không tạm thời chưa nói, nhưng các ngươi tuyệt đối sẽ chết trước bổn cô. Biểu muội tính sao đây? Chúng ta không phải là đối thủ. Biểu ca cứ yên tâm. Những kẻ kia đã trúng độc, thổ tả liên miên, cơ bản không còn chút sức lực nào để giao chiến. Tiêu Lệnh Lam, nghe thấy chưa? Còn trông cậy vào bọn chúng đến cứu ngươi sao? Thật khiến ta cười rụng rốn. Quả thật ta đã đánh giá thấp các ngươi rồi, nhưng ta lại rất lấy làm lạ. Các ngươi đã hạ độc bằng cách nào? Chuyện này có gì khó? Người của chúng ta đã bí mật lẻn vào quân doanh, rồi hạ độc vào nguồn nước ăn uống. Không một ai có thể thoát thân. Chỉ có chút thủ đoạn ấy thôi sao? Ai nói chúng ta chỉ có chút thủ đoạn này? Ta nói cho ngươi biết, tướng quân Hồ Liệt đã dẫn binh mã xâm nhập vào lãnh thổ Đại Lương, hiện giờ đã theo hướng đông nam, thẳng tiến về kinh thành rồi. Vậy thì có được bao nhiêu người? Hắn ta chỉ dẫn theo một đội quân nhỏ, căn bản không phải là đối thủ của quân đội Đại Lương chúng ta. Tỷ tỷ vẫn chưa hay biết sao? Vị tướng trấn biên của Đại Lương các ngươi chính là một tên hèn nhát. Chúng ta vừa mới xuất quân, hắn ta đã sợ đến mức tè ra quần rồi. Hắn ta mặc kệ để tướng quân Hồ Liệt dẫn theo kỵ binh tinh nhuệ của đại tề xông vào. Đến lúc thành môn kinh thành mở ra, Đại Lương chắc chắn sẽ diệt vong. Lệnh Lam, ngươi hiện giờ quỳ xuống nhận tội với ta, ta vẫn có thể đối xử tử tế với ngươi. Hai người các ngươi bây giờ hãy cùng cô quỳ xuống van xin, cô cũng có thể giữ lại cho các ngươi một thể xác toàn vẹn, toàn thây.
Tiêu Lệnh Lam, sự đã đến nước này, ngươi còn giả vờ cái gì nữa? Thật sự cho rằng mình vẫn là công chúa cao cao tại thượng sao? Đã ngươi giỏi giả vờ đến thế, chi bằng ta cho ngươi làm quen trước một chút. Vậy ngươi nói xem, muốn ta làm quen với điều gì? Đương nhiên là muốn ngươi, vị công chúa cao cao tại thượng kia, quỳ xuống dập đầu tạ tội với ta và Y Y. Biểu ca, chủ ý này hay lắm. Để bổn cung quỳ gối trước hai ngươi sao? Tỷ tỷ, biểu ca cũng là vì muội tốt thôi. Sau này, nơi muội cần quỳ gối còn nhiều lắm. Bây giờ học trước một chút cũng tốt mà. Phó Quan Ngư, còn chần chờ gì nữa? Mau đến dạy cho công chúa nhà ta cách làm một công chúa Vong Quốc đi. Nhanh lên, nhanh lên, dân. Chỉ bằng hai ngươi mà cũng xứng đáng để bổn cung quỳ gối. Ngươi, các huynh đệ. Ngưu Phó Quan, ta bảo ngươi dạy nàng cách làm công chúa Vong Quốc, ngươi bắt ta làm gì? Ngưu Phó Quan, mau bảo bọn chúng thả ta và biểu ca ra. Công chúa điện hạ, vừa rồi là mạo phạm ngài. Tình thế cấp bách, đành phải tùy cơ hành sự. Bổn cung không trách ngươi, đứng dậy đi. Dân. Tiêu Lệnh Lam, Ngưu Phó Quan rõ ràng là người dưới trướng chúng ta. Ngươi đã dùng thủ đoạn gì mê hoặc hắn? Bổn cung không bao giờ thèm dùng những thủ đoạn thấp kém đó. Phương Khiếu, Liễu Y Y, trò chơi mà bổn cung cùng hai tên ngốc các ngươi bày ra đã kết thúc rồi. Để bổn cung quỳ gối trước hai tên ngu xuẩn các ngươi. Hai ngươi cũng xứng sao? Ngưu Đại Dũng, ngươi là gián điệp của đại tề cài cắm bên ta, lại dám phản bội chúng ta. Ngươi không sợ người nhà gặp chuyện sao? Ta có gì mà phải sợ? Các ngươi không thật sự nghĩ rằng ta là người của đại tề các ngươi chứ? Tướng quân, tên gián điệp đại tề này đã khai báo xong rồi, vậy thì không cần giữ lại nữa. Ngưu Phó Quan, sau này ngươi sẽ thay thế hắn, tiếp tục nằm vùng và liên lạc với đại tề. Phải. Thật có lỗi với các vị. Quân của các vị đã sớm bị tướng quân của ta giết sạch rồi. Ta cũng không ngờ các vị lại dễ lừa đến thế. Chỉ cần ta mạo danh, các vị liền tin ngay. Giờ phải làm sao đây? Bị bắt giữ lúc này là các vị rồi. Giờ đây, chính các vị phải nghĩ cách xem nên làm gì mới phải. Tiêu Lệnh Lam, ngươi đừng đắc ý. Những kẻ này là người của ngươi thì sao chứ? Phụ hoàng của ngươi đã băng hà rồi. Đại Lương Thiên Tự đã chết. Đại Lương ắt sẽ đại loạn. Sớm muộn cũng bị đại tề nuốt chửng. Ngươi dù là nữ nhi tài giỏi đến đâu, cũng chỉ là công chúa Vong Quốc mà thôi. Ai nói nữ nhi của trẫm phải làm công chúa Vong Quốc? Hoàng thượng sống lại rồi. Ai nói nữ nhi của trẫm phải làm công chúa Vong Quốc? Biểu ca, hoàng thượng sống lại rồi. Phụ hoàng, lùi mau. Hoàng thượng cái gì? Ta cảnh cáo ngươi, ngươi đã chết rồi. Đừng có giả xác mà dọa người. Phương Khiếu, hãy mở to mắt ra mà nhìn cho rõ. Phụ hoàng của cố rốt cuộc đã chết hay chưa? Ngươi không phải đã ăn liên độc rồi sao? Sao vẫn còn sống? Ngươi chẳng lẽ nghĩ rằng thứ mà hạng người ngươi dâng lên ta sẽ đưa cho phụ hoàng sao? Tiêu Lệnh Lam, ngươi dám đùa giỡn ta. Nhưng mà có làm sao chứ? Hoàng thượng đã bệnh nặng đã lâu, dù không ăn liên độc cũng chẳng sống được bao lâu. Ngươi rốt cuộc vẫn chỉ là công chúa Vong Quốc mà thôi. Ngươi chết, trẫm cũng sẽ không chết. Lam Nhi hiếu thuận đã sớm tìm được thuốc hay chữa khỏi cho trẫm. Muốn đại lương Vong Quốc ư? Trẫm sẽ diệt vong ngươi trước. Không thể nào. Vậy nàng ta cầu thuốc làm chi? Đương nhiên là để cho đám người mang dã tâm bất chính như các ngươi lộ diện hết thảy, rồi ta sẽ thu thập. Trẫm không chỉ sẽ sống yên ổn, mà còn muốn truyền ngôi báu cho Lam Nhi. Trẫm muốn đích thân nhìn Lam Nhi vững vàng giang sơn. Phụ hoàng, người vẫn còn trẻ mà. Tang lễ đã cử hành, ngoài triều cũng đã cáo thiên hạ. Lam Nhi, lần này con làm rất tốt đó. Phụ hoàng đã sớm muốn cùng mẫu hậu con du ngoạn khắp chốn, chỉ là không yên lòng về con thôi. Lần này đã khiến phụ hoàng thấy con đã trưởng thành,
Phụ hoàng. Đúng rồi. Hiện tại chưa phải lúc để các ngươi thể hiện cảnh phụ từ tử hiếu. Tướng quân Hồ Liệt sắp dẫn 10 vạn đại quân công phá hoàn thành. Đại Lương sắp vong quốc rồi. Đại Lương sắp vong quốc rồi. Tướng quân Hồ Liệt là mãnh tướng đệ nhất Đại Tề, chưa từng thất bại. Hắn từng nói, chỉ cần bắt được người Đại Lương, nhất định sẽ lăng trì xử tử, chịu hình phạt tàn khốc nhất. Lam Nhi, quân phản nghịch hung tàn, hay là con và hoàng hậu nương nương đi trước đi, trẫm sẽ ở lại cản chúng. Phụ hoàng, mẫu hậu, xin người hãy tin tưởng nhi thần. Phương Khiếu, Liễu Y Y, trước khi Hồ Liệt tới, ta vừa hay có thể xử lý các ngươi trước. Ngươi dám? Nếu tướng quân Hồ Liệt biết chúng ta bị giết, nhất định sẽ bắt giữ các ngươi, lăng trì xử tử. Đến lúc đó, các ngươi sẽ phải chịu đựng nỗi khổ còn nhiều hơn thế. Lam Nhi, hay là tạm thời tha cho bọn chúng đã. Tiêu Lệnh Lam, ta cảnh cáo ngươi, ngươi mau thả ta và Y Y ra. Đến lúc đó, ta còn có thể rộng lòng xin tướng quân Hồ Liệt tha cho cả nhà ngươi. Đúng vậy, tỷ tỷ, tướng quân Hồ Liệt vốn là kẻ tàn bạo, tha cho chúng ta cũng là vì tốt cho ngươi thôi. Người đâu? Có mặt. Ta biết mà. Ngươi nhất định sẽ thả ta. Ai nói ta sẽ thả các ngươi? Tiêu Lệnh Lam, nếu ngươi không thả ta, chờ tướng quân Hồ Liệt đến, ngươi chết chắc rồi. Tướng quân Hồ Liệt mà các ngươi nói là người này sao? Tướng quân Hồ Liệt mà các ngươi nói là người này sao? Một tên phế vật. Bẩm bệ hạ, vi thần may mắn không phụ sự kỳ vọng, đã thành công dẹp yên bọn phản tặc trong kinh thành. Đây là thủ cấp của Hồ Liệt. Đứng dậy đi. Không thể nào. Ngươi rõ ràng đã rơi vào bẫy, đáng lẽ phải bị tướng quân Hồ Liệt giết chết, sao có thể vẫn còn sống? Chỉ là hắn. Ta còn phải đa tạ các ngươi đã đưa ta đến gặp Hồ Liệt, cho ta cơ hội giết hắn. Ngươi không mắc mưu. Tướng quân Hoắc có thể giữ muôn vàng quân địch mà lấy được thủ cấp của địch tướng. Các ngươi không lẽ thật sự cho rằng 3 con mèo 2 con chó của Đại Tề có thể giam giữ được tướng quân Hoắc sao? Các ngươi ngu xuẩn thì đừng trách, bị ta đùa giỡn đến quay cuồng. Hãy cho ta cơ hội thanh trừng đám phản tặc các ngươi. Các ngươi. Phương Khiếu, Hồ Liệt đã bị chém đầu. Chỉ cần ta Hoắc Minh Giật còn ở đây một ngày, Đại Lương sẽ vững như Thái Sơn, tuyệt đối không diệt vong. Thi thể toàn vẹn cứ để lại cho các ngươi vậy. Tướng quân Hoắc quả thật là người trượng phu, trẻ người mà tài cao. Có hắn phò tá ngươi vững vàng Giang Sơn, trẫm mới có thể an lòng được. Lệnh Lam, nàng yêu ta đến thế, lần này xin nàng hãy tha cho ta được không? Yêu ta ư? Phó Tiếu, có Hoắc tướng quân tài đức vẹn toàn làm gương, ngươi dựa vào đâu mà nghĩ ta sẽ yêu một tên rác rưởi như ngươi? Người đâu? Mau trói 2 tên loạn thần tặc tử này lại, xử trảm hình. Tiêu Lệnh Lam, ngươi đừng quên ta có ơn cứu mạng ngươi, ngươi không thể giết ta. Tiêu Lệnh Lam, ngươi đừng quên ta có ơn cứu mạng ngươi, ngươi không thể giết ta. Ơn cứu mạng ư? Ngươi chẳng lẽ thật sự nghĩ rằng ta tin ngươi đã cứu mạng ta sao? Ngươi có ý gì? Lễ hội Hoa Triều 3 năm trước, ta bị nhũ mẫu xúi giục, nữ cải trang nam đi ra ngoài, và bọn Sơn Phỉ đã mai phục trên đường. Chuyện này thật sự không phải là sắp đặt từ trước sao? Nếu không khai ra sự thật, Lưu Nhũ Mẫu cũng chính là mẫu thân của ngươi sẽ mất mạng đó. Ta nói, năm đó quả thực là do chúng ta bày mưu tính kế. Chỉ là sau đó phát hiện bọn Sơn Phỉ kia thật sự muốn bắt cóc điện hạ, ta không dám lộ diện, cho đến khi bọn chúng đuổi Sơn Phỉ đi, ta mới ra tay cứu điện hạ. 3 năm trước, lễ hội Hoa Triều, dưới chân núi Thanh Thành, vị công tử nhỏ mà ta cứu năm đó chính là điện hạ. 3 năm trước, ta từng giết Sơn Phỉ và cứu một vị công tử nhỏ đang hôn mê. Chỉ là lúc đó ta vội vàng tiếp nhận mật báo nên đã rời đi trước. Không ngờ vị công tử nhỏ đó lại là nàng.
Minh Dật. Thì ra từ rất lâu rồi chàng đã cứu ta. Tiêu Lệnh Lam. Tiêu Lệnh Lam. Nàng yêu ta đến thế, sao nàng có thể ngay trước mặt ta ôm ấp gã đàn ông khác chứ? Phương Khiếu, ngươi quả thực nực cười. Dùng một lời dối trá để lừa gạt ta, giờ đây còn mặt mũi chất vấn ta. Ngươi thật sự không bằng một ngón tay của Minh Dật. Ai bảo ngươi dễ bị lừa đến vậy? Không bằng hắn. Ngươi tưởng mình tài giỏi đến đâu? Ngươi căn bản không thể sánh bằng y y của chúng ta. Biểu ca, biểu muội của ngươi là thứ gì? Cũng xứng để ta so sánh sao? Tiêu Lệnh Lam, ngươi chỉ là ghen tị với y y vì nàng ấy xinh đẹp hơn ngươi, thông minh, hiểu chuyện hơn ngươi. Ngươi giết ta thì được, nhưng biểu muội đã mang thai con của ta. Xin ngươi hãy tha cho nàng ấy đi. Không thể nào. Sao ngươi lại nhẫn tâm đến vậy? Y là một nữ tử yếu đuối, lại còn mang thai, ngươi lại có thể ra tay tàn độc như thế. Biểu muội, nàng ta thật sự là biểu muội của ngươi sao? Ngươi có ý gì? Biểu muội, vậy thì ta đây nhân từ cho ngươi xem, việc mang thai này là thật hay giả. Biểu ca. Biểu ca, Tiêu Lệnh Lam, ngươi muốn làm gì y y? Đây là... Nhìn rõ chưa? Đây là U Đình Hoa. Chỉ có huyết mạch hoàng tộc Đại Tề mới có loại hoa này. Nàng ta là hoàng tộc Đại Tề, căn bản không phải biểu muội của ngươi. Không thể nào. Chúng ta lớn lên cùng nhau từ bé, ngày đêm ở bên nhau. Dáng vẻ của nàng ấy rõ ràng không hề thay đổi so với trước kia. Ở Tề quốc có một loại bí thuật, sau khi sát hại người ta, lột lớp da mặt thì có thể thay hình đổi dạng. Vì biểu muội thật sự của ngươi đã sớm bị ả ta lột da rồi. Lời biểu muội nói đều là giả dối, phải không? Biểu ca, thiếp đã mang thai con của chàng rồi. Sao có thể là loại người như nàng ta nói? Nàng ta chỉ đang bịa đặt lung tung. Tiêu Lệnh Lam, người thật ác độc. Ta bịa đặt ư? Người đâu? Hãy để Phương Khiếu tận mắt xem rõ việc mang thai này là thật hay giả. Buông ta ra. Phương Khiếu, ngươi đã nhìn rõ chưa? Đứa bé trong bụng nàng ta đều là giả. Ngươi, nữ nhân này, ngươi dám lừa gạt ta? Buông ta ra. Ngươi là thứ gì? Cũng xứng để ta mang thai con của ngươi sao? Nếu không phải Tiêu Lệnh Lam thích một tên phế vật như ngươi, ta còn chẳng buồn nhìn ngươi. Cho nên lời nàng ta nói đều là thật. Biểu muội của ta chính là nàng ấy. Ngươi có biết không? Trước khi lâm chung, nàng ấy dặn ta tuyệt đối không được làm tổn thương ngươi. Thật cảm động quá. Ngươi, ta đối với ngươi tốt như vậy, ngươi lại dám lừa gạt ta. Ta muốn giết ngươi. Đối tốt với ta. Cái gọi là đối tốt với ta của ngươi chẳng qua chỉ là vì chăm sóc một người phụ nữ yếu đuối như ta, khiến ngươi tự thấy mình giống một nam tử Hán. Phương Khiếu, ngươi có biết không? Mỗi ngày phải giả vờ yếu đuối trước mặt ngươi, ta cảm thấy ghê tởm đến nhường nào. Liễu Y Y, sao thế? Chỉ vậy mà đã giận rồi sao? Tiêu Lệnh Lam kia lại đối tốt với ngươi, còn nàng thì đối xử với nàng ta ra sao? Thì ra người vẫn luôn đối tốt với ta chính là Lệnh Lam. Lệnh Lam, ta biết sai rồi. Ta thực sự biết lỗi rồi. Nàng tha thứ cho ta được không? Tất cả là do ta bị nàng ta mê hoặc. Nàng vẫn luôn là người tốt nhất với ta. Nàng không phải muốn gả cho ta sao? Chúng ta thành thân có được không? Ngươi cũng xứng sao? Lời ta nói đều là thật lòng. Ta vẫn luôn yêu mến người. Chỉ là nàng là công chúa cao quý, thân phận ta thấp hèn. Ta sợ nàng coi thường ta, cho nên ta mới luôn tìm cách làm tổn thương nàng. Đã không thể trốn thoát. Tiêu Lệnh Lam, ngươi đi chết đi. Tiêu Lệnh Lam, ngươi đi chết đi. Phương Khiếu,
Lệnh Lam, lần này ta thực sự đã cứu nàng rồi. Nàng sẽ tiếp tục yêu ta, phải không? Nàng không sao chứ? Không sao là tốt rồi. Lệnh Lam, Lệnh Lam, nàng vẫn còn yêu ta, phải không? Phương Khiếu, ngươi đã giết ta một lần, lại cứu ta một lần. Mọi ân oán giữa chúng ta kể từ nay xin được xóa sạch. Tiêu Lệnh Lam, ngươi cứ chờ đó cho ta. Sớm muộn gì ta cũng sẽ giết ngươi. Ngay bây giờ ta sẽ giết ngươi. Chuyện của Liễu Y là quốc sự, ta sẽ đích thân xử lý. Yên tâm. Liễu Y, gián điệp của Tề quốc, âm mưu làm loạn, mưu đồ bất chính, hại nước Đại Lương ta. Ta, với thân phận thái nữ, phán quyết Liễu Y tội chết không tha. Không, Tiêu Lệnh Lam, ngươi không thể giết ta. Ta là muội muội ruột thịt của hoàng đế Tề quốc. Giết ta, ngươi sẽ phải trả giá đắt. Muội muội ruột thịt. Đúng, hoàng huynh của ta rất sủng ái ta. Ngươi dám giết ta, chàng ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Thật sao? Ngươi thả ta ra đi. Đợi ta trở về Tề quốc, ta nhất định sẽ khuyên nhủ hoàng huynh hòa hảo cùng nước Lương. Sứ thần Tề quốc đến. Là sứ thần Tề quốc chúng ta, Tiêu Lệnh Lam. Ngươi thấy chưa, chắc chắn là quân thiết kỵ Tề quốc chúng ta đang kéo đến đánh rồi. Ngươi còn không mau buông ta ra. Tề quốc thắng rồi, phải không? Công chúa, Tề quốc chúng ta đã bại trận rồi. Sao có thể? Công chúa, vị tướng giữ thành kia đã giả vờ đầu hàng, khiến quân ta mất cảnh giác. Giờ đây, quân Hoắc gia của nước Lương đã đánh tới kinh đô của chúng ta rồi. Không thể nào. Đúng rồi, đội quân thiết kỵ của chúng ta tiến đánh từ hướng đông nam kia đâu? Bọn họ đâu rồi? Bọn họ à, chắc hẳn đang trên đường quay về chi viện và đã bị quân Hoắc gia tiêu diệt sạch rồi. Không thể nào. Không thể nào. Hoàng huynh nhất định sẽ đến cứu ta, phải không? Công chúa à, hoàng thượng nói rằng người đã gây ra tranh chấp giữa hai nước, tôi không thể tha thứ. Để bày tỏ thành ý của Tề quốc, chúng ta sẽ giao người cho Đại Lương định đoạt. Cái gì? Ta là công chúa Tề quốc. Ta đã vì Tề quốc hiến dâng tất cả. Giờ đây, Tề quốc lại dứt bỏ ta sao? Công chúa, cẩn thận. Tiêu Lệnh Lam cùng là công chúa, ta thực sự rất ghen tị với nàng. Công chúa, đừng mà. Công chúa, không cần phải bi thương. Nàng ta muốn Đại Lương vong quốc, phải chịu cảnh này. Tất cả đều là do nàng tự chuốc lấy. Vong quốc. Minh Giật, chàng đừng hoàn truyền gian nan. Thần nguyện cùng công chúa đồng đi chịu chết. Công chúa, cả đời này thần vốn chỉ là vì công chúa mà đến.